Em đã ở vị trí nào ạ? Dạ hồi lúc trước thì em làm thủ môn. Dạ sau đó thì em lên em đá ở tiền vệ luôn anh. Dạ em chưa trải qua quá trình. Vậy là chưa có trải nghiệm gì hết, nụ hôn đồ chưa có luôn. Dạ. Trời ơi sao uổng vậy em? Bữa nay tranh thủ nha. Dạ. Bữa nay hôn nha. Cố gắng bữa nay hôn nha. Em trai bên đây nghe nói thèm thùng rồi nè. Có hôn chưa? Hả? Có chưa? Sao tình trường còn yếu quá ta? Dạ em hiểu tại sao luôn. Em có nuôi bò với 2 lợn nuôi. Nuôi ở đâu? Nuôi quế. Rồi sao là đám cưới là tính là hủy diệt ba con đó hả? Hôn đi nào. Nụ hôn đầu tiên đó. Con xin phép gì cho con hôn bạn. Từ từ đấy, người ta chuẩn bị tâm lý nhá. Nụ hôn đầu tiên mà. Mình đi em trai. Em tên là Hồ Văn Long ạ. Em Hồ Văn Long. đến từ Đồng Nai, Biên Hòa, Đồng Nai. Em quê ở Nghệ An ạ. Em năm nay 26 tuổi. Em làm nghề gì Long? Dạ em đang làm công nhân sản xuất hóa chất của nhà máy hóa chất Biên Hòa. À. Rồi, mời bạn nữ giới thiệu. Dạ em chào chị Cát Tường và anh Quyền Linh, chào tất cả các khán giả đang xem chương trình. Em tên là Đào Thị Kim Liên, năm nay em 25 tuổi. Dạ quê em ở Quảng Ngãi và em đang sinh sống và làm việc ở thành phố Hồ Chí Minh. Ủa em ở Biên Hòa là khúc nào vậy em? Tại đang ở phường An Bình ạ. Vậy là mình lên thành phố Hồ Chí Minh tầm khoảng 45 phút ha. Dạ. Vậy cũng gần, được. Nhưng mà em gái quận mấy? Dạ em ở quận 12. Ồ. 12, Dạ hơi quận xa. 12 thì đi không? Quận 12 đi gần ạ. Đi gần hơn. Gần hơn hả? Vậy nó hả? gần lắm. Em Rồi. hãy nói cho mọi người biết điểm mạnh và điểm yếu của em. Dạ điểm mạnh của em là đam mê thể thao ạ. Chơi thể thao môn gì em? Dạ em mạnh về bóng đá, bơi lội, biết làm tất cả các công việc trong nhà. Vậy còn điểm yếu? Đó là chất giọng em nói là hơi khó nghe. Nên là những lần đi xin việc với ấy là Hơi hơi khó bị ha. mất điểm ở ngôn ngữ. Không, bây giờ không quan trọng đâu, ta nghe được hết á. Quan trọng là năng lực của mình thôi, mình chứng minh được thôi. Còn bạn gái, điểm mạnh yếu thế nào? Dạ điểm mạnh của em là em rất là nhiệt tình, hay giúp đỡ mọi người. Dạ yêu thương, chăm sóc con nít. Em thích chơi thể thao. Thể thao môn gì? Dạ đá bóng. Vậy trời đất ơi, đá bóng luôn hả? Đá vị trí nào em? Vì thế nào em đá cũng được chị. Ghê vậy? Dạ. Hai bạn trao đổi với nhau chút xíu về đá bóng coi mình có am hiểu không? Em đã ở vị trí nào ạ? Dạ hồi lúc trước thì em làm thủ môn. Dạ sau đó thì em lên em đá ở tiền vệ luôn anh. À, em thì chuyên đá về Tân Đào á. Dạ. Bạn trai nói em nghe rõ không? Dạ cũng được. Cũng được ha, đâu có gì đâu, bình thường. Em ở quận Ngãi là ở huyện nào vậy ạ? Dạ em ở Bình Sơn anh. Bình Sơn là gần quận Nam. Dạ đúng rồi. Gần sân bay Chu Lai đúng không? Dạ đúng rồi anh. Hồi em học ở Quy Nhơn thì có quen nhiều bạn ở quận Ngãi lắm. Đừng có nói bằng được. Không. Vậy là mình gần rành Bình Sơn rồi đó. Dạ cũng có quen bạn ở Bình Sơn. Điểm yếu của bạn gái là gì? Em nấu ăn không được ngon vậy. Không phải là không được ngon mà em nấu ăn em ăn thấy ngon mà mọi người không ai khen. Cuối cùng em ăn mình. Dễ thương không? Ok, mốt nấu có bạn trai ăn phụ ha. Dạ. Rồi tình trường thì sao em? Dạ em chưa trải qua quá trình nào. Vậy là chưa có trải nghiệm gì Dạ, hết, đúng nụ rồi. hôn đồ chưa Dạ. có luôn. Dạ. Trời ơi sao uổng vậy em? Bữa nay tranh thủ nha. Dạ. Bữa nay hôn nha. Cố gắng bữa nay hôn nha. Em trai bên đây nghe nói thèm thùng rồi nè. Có hôn chưa? Hả? Có chưa? À, có rồi. Mấy mối tình rồi em? Dạ em có một mối tình thời sinh viên ạ. À. Thôi mối tình sinh viên là những mối tình đầu nó tràn đầy những ký ức ha. Dạ. Mình bỏ qua đi. Rồi, bây giờ Đúng không? muốn đưa ra cái mẫu người lý tưởng mình tìm kiếm là như thế nào? Cao khoảng 1m65 vậy. Có Dư không? luôn, dư luôn. Dư, rồi tiếp. Dạ nhìn bình thường thôi, đừng có đẹp trai quá. Sao vậy? Dạ đẹp trai để nhìn thôi. Còn yêu là yêu người bình thường thôi. Mũi miệng có tiêu chí gì không? Dạ không, cứ nhìn bình thường đầy đủ là được rồi. Có điều gì em không thích ở người bạn trai không? Xăm hình, nói dối. Hỏi các bạn nó có xăm không? Dạ, bạn có xăm không bạn? Dạ Dạ luôn hả? mình không xăm mình ạ. Kêu bằng anh đi. Anh với mình gì? Tự tin lên. Anh luôn. Anh có hay nói dối. Dạ nói dối thì không ạ. Dạ anh có hút thuốc mà anh? Thuốc thì em biết hút nhưng mà em không có hút. Em Từ cái nhỏ gì? tới Người giờ ta đang hỏi anh mà anh em cái gì? Thuốc không hút á. Anh không có hút thuốc em ơi. Nói lại coi. Anh không có hút thuốc. Rồi bạn trai, mình tìm mẫu người bạn gái như thế nào? Về ngoại hình thì bình thường, không cần xinh quá. Hình dáng thì cao khoảng 1m53 trở lên là được rồi. Thân hình thì không mập không ốm. Tóc thì thế nào cũng được nhưng mà đừng tomboy. Tức là cái cắt ngắn quá đúng không? Dạ.
Rồi đến qua có tomboy không nha. Em không thích gì ở người con gái nhất? Ăn chơi lêu lông. Ăn chơi lêu lỏng. Để anh hỏi cô gái đó làm sao. Ồ Dạ, chào dạ. gái, dễ thương quá. Em có ăn chơi lêu lỏng không? Dạ có ăn, có đi chơi nhưng không có lêu lỏng. Có lêu lỏng không? Dạ. Có hút thuốc uống rượu không? Dạ không. Tại vì con trai nó hỏi kỹ lắm. Nhưng anh kia anh cũng dễ thương, anh hiền lắm ha. Em bên đây cũng xinh. Nãy giờ em cảm giác hình dung ảnh là người thế nào? Hiền lành. Nhút nhát nữa. Thậm chí người rất mạnh mẽ nhưng mà hình như tính hơi nhút nhát chút xíu. Dạ. Rồi Hẹn hò hai người chiều chiều rủ nhau đi đá Dễ banh thương là lắm. vui rồi. Em cũng dễ tính. Nếu Trời. được thì bao giờ mình tiến tới hôn nhân được? Tìm hiểu kỹ khoảng 1 năm. 1 năm. Mình có yêu cầu gì phía nhà trai nữa không? Dạ thôi được rồi. Làm dâu được không? Dạ được. Được ha. Anh đi đâu là em theo đó đúng không? Dạ. Rồi, được. Cô này rất dễ tính. Chào chị. Rồi, chào em. Trời, Đẹp trai con cũng trai được, lắm à. thể thao, Hiền rắn lành chắc nữa. ha, hiền Ừ. lành. Mà sao tình trường còn yếu quá ta? Dạ em hiểu tại sao luôn á. chắc là em hơi nhát. Rồi ai đăng ký cho em đến chương trình này? Dạ đăng ký đây là em tự đăng ký. Mọi thứ sẵn sàng chưa? Công Dạ. việc ổn định chưa? Công việc em thì ổn định rồi. Vấn đề kinh tế thì nhà em có nuôi bò với 2 lợn thôi. Nuôi ở đâu? Nuôi ở quê. Rồi sao rồi đám cưới là tính là hủy diệt ba con đó đó hả? Là làm hết luôn á hả? Dạ làm hết. Thiếu thì mua thêm. Đó là còn mua thêm Coi nữa. như là đãi đám cưới đó, con bò Chà, hai heo bữa là đó nhớ chuẩn bị đồ để ăn đãi đi đám nha. cưới đó. Bây giờ mình lập nghiệp trong này luôn đúng không? Dạ em nói chung là tương lai em lập nghiệp trong này. Rồi bây giờ nè, cơ hội ngày hôm nay tự tin, bản lĩnh, Dạ. thuyết phục được bạn gái. Dạ. Lát ráng có cái nụ hôn chứ cô này chưa hôn luôn á. Em đi với ai em trai? Dạ Chàng trai hôm nay dễ em đi thương lắm với em. anh họ của em. Vì là các bạn làm cùng công ty. À Nói chung là nhìn bạn gái bên này thì cũng dễ thương, anh nói cũng dễ nghe đấy, Trời, anh cũng mắc cỡ nữa hả? theo anh có bấm nút không? cũng bấm được không sao. Ủa anh có vợ chưa anh? Có rồi. Mà sao anh rụt rè dữ vậy? Còn người bạn nào nữa không? Có. Dạ em thấy bạn gái này dễ thương, cũng hợp với bạn Bạch Long. Dạ. Bạn này có nhiều người để ý không? Dạ không, Bạch Long ít người lắm. Ít Tại đi làm về thì cũng đi chơi với tụi em là chủ yếu thôi. Chơi với con trai nhiều lắm hả? Dạ đúng rồi. Có quen anh trai nào không? Dạ không. Rồi, được rồi. Cảm ơn em, vậy yên tâm rồi ha. Rồi hôm nay em đi với ai? Dạ em đi với dì, em họ với lại bạn thân của em. Chị thấy em trai này được không? Dạ được. Dạ chào chị. Dạ. Dạ nếu mà đồng ý bấm nút thì nói chung là qua thời gian hẹn hò, nếu được thì chúng cháu tiến tới hôn nhân. Thì trong hôn nhân thì cháu cố gắng chăm lo cho em. Dạ là không được. Chị có hay coi chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò không? Dạ có nhưng mà nó run quá. Rồi cảm ơn dì. Đại diện hai gia đình thì cũng ủng hộ rồi. Quan trọng là do các bạn thôi. Bây giờ mình kéo màn lên đi. Đó, mời em. Mình có món quà tặng bạn. Dạ em Đứng lên chào xong rồi quên. Bạn ở Bình Sơn ở xa nào? ở bên Mỹ. Tự tin lên rồi nãy Dạ, chị nói anh rồi. có hay về quê không anh? Về quê thì 1 năm anh về 1 lần. Đi qua Quảng Ngãi nhiều. Em làm ở quận 12 luôn á. Ở phường nào? Phường Thế An anh, ngay chỗ ngã tư ga. Ngã tư ga anh biết. Dạ. Anh hồi cũng làm với Bình Tân hay đi qua quận 12 nhiều. Sao nơi nào cũng muốn đi qua hết trơn đó. Nơi nào có cô ấy là có anh ấy. Rồi em cảm nhận cô gái trước mặt như thế nào hả em? Dạ, bạn gái rất xinh gái. Bạn gái cũng hiền. Thích chưa? Dạ, thích rồi. Hồi bạn học ở đâu á? Anh em hỏi lại. Hồi em học ở đâu? Dạ em học ở trong này luôn. Trong này luôn á. Em biết Nghệ An không? Dạ không. Em có muốn về Nghệ An? Anh dẫn em về thôi. Nếu anh về dần về thì được á. Dạ. Anh cảm nhận về anh sao? Hỏi đi, trời ơi mạnh mẽ lên. Sao nhìn nhau im re vậy? Hai người này yêu nhau chắc nhìn nhau cười suốt luôn á. Muốn hôn không? Chủ động đi, hẹn hò sao? Đi làm xong về thì em thường làm gì? Em về nhà, em ở nhà và... Em ở đó, em ở trọ hay là ở... Dạ em ở với dì luôn. Ở với gì? Dạ. Nếu làm đó thì buổi tối là em rảnh hết đúng không? Dạ, tối em đâu có làm đó. Tối nào anh rảnh hết á. Nếu em rảnh thì anh lên rồi chờ đi uống nước, cà phê gì đó. Dạ. Hoặc đi xem phim.
Anh thấy ở quần ngài có mịch nhá với lại có cụm quần ngài á. Em về quê hay đưa ở đó vào trong này cho bạn bè hoặc là em. Dạ có anh. Khi nào em về quê đưa vào cho anh với. Dạ rồi. Trời ơi, gì xin ăn đây nữa. Nếu mà mình tiến tới thì em nghĩ là khi nào là mình có gia đình. Dạ khi nào đủ hiểm thì sẽ tới. Nếu có gia đình em muốn có mấy đứa con. Đông vui. Nếu đông vui hợp với anh. Em thấy chàng trai trước mặt như thế nào? Đúng ý em không? Dạ hơn. Hơn luôn Hơn hả? à. Giờ có bài hát nào tặng hát nhau cho đỡ rung hồi hộp chút xíu đi. Em có đoạn hát bài trong bài Vì Chính Em thôi. Ừ. Em xin trình bày. Rồi. Đứng gần bạn gái, nhìn bạn gái hát em. Ngọn nến lung linh thắp sáng lên một ân tình, làm anh thổn thức vì đôi mắt ấy dịu dàng. Anh sẽ vô tư chờ đợi bên người con gái trong mộng của anh là em. Tình ta sẽ bình yên. Nghe được không? Dạ được. Nghe thấy nhắm mắt không vậy? Thích không? Dạ thích. Rồi, chúng ta bắt đầu làm nhiệm vụ của mỗi người. Suy nghĩ thật kỹ, Đặt tay vào nút bấm. đưa ra quyết định. Sau 3 tiếng đếm các bạn phải tiến hành bấm nút hay là không bấm nút, tùy các bạn nha. Chuẩn bị. 1 2 3. Hết thời gian. Đỏ rồi. Vui quá Nhìn ai. nữa hả? Vui quá. Nắm tay nhau nào. Đó là sự thật rồi đó. Hôn đi nào. Nụ hôn đầu tiên đó. Con xin phép gì cho con hôn bạn. Từ từ đấy, người ta Từ chuẩn từ. bị tâm lý chứ. Nụ hôn đầu tiên mà. Nào, chuẩn bị. Bắt đầu đi em. Từ từ, để đi, để nguyên, để nguyên. Để nguyên. Cảm nhận nụ hôn đầu tiên như thế nào em? Em run. Sao rồi em sao mặt tái me tái mét vậy cưng? Thích không? Vậy là hai con heo với con bò mệt rồi. Vậy Thì nói vậy mà giờ tao mới ế. nó như vậy nói vậy em chịu. Nghe rồi sao sao. Cái ơi, không phải ý em nói không phải như chị nghĩ đâu. Tại vì em nói là ở đây là em muốn nói trước với bạn gái bên đó để bạn gái nó chuẩn bị tinh thần. Nếu mà hai đứa chấp nhận với nhau, đến với nhau thì sẽ phải làm dâu. Chứ em không phải là được Thì mình thôi. thuyết phục người ta, ví dụ người ta chưa muốn rồi bằng tình yêu của anh sẽ làm cho em phải đồng ý rồi. Hãy giống như vậy, ba mẹ anh cũng là ba mẹ em, chúng ta cùng hạnh phúc, vậy vậy tự nhiên được thôi đó chứ. Mình tên là Hoàng Minh Hạnh. Nghe tên giống gái không nhỉ? Cũng không còn đã. Bao nhiêu tuổi rồi? 36 tuổi. Bạn làm nghề gì? Nhân viên phòng quản lý chất lượng. Và mời bạn nữ của chúng ta bước ra sân khấu. Chào chị Cát Tường, chào anh Quyền Linh, chào các bạn khán giả. Rồi em giới thiệu về mình. Dạ, em tên Nguyễn Thị Kim Phụng, năm nay em 29 tuổi. Hiện tại em là nhân viên của phòng chất lượng. Hai người đều quản lý chất lượng. Để xem chất lượng hai người như thế nào. Mình có mối tình nào chưa? Dạ chưa. 29 tuổi chưa có mối tình nào hết. Dạ chưa, chắc tại ông Tơ bà Nguyệt bỏ quên em. Không, bữa nay Quyền Linh với Cát Tường Dạ. sẽ nhớ bạn, không có bỏ quên bạn đâu ha. Dạ rồi. Hy vọng là ngày hôm nay tình duyên sẽ đến với mình. Dạ, em cũng hy vọng vậy. Thì tiêu chuẩn bạn sao nè? Về ngoại hình thì cao hơn em, mập, không biết hút thuốc, biết uống bia chút chút. Biết không bia? Biết. Tao thích mập sao? Dạ, để che nắng che mưa. Ta che bằng dù, che bằng áo mưa chứ đâu phải che dù bằng cái thân thể trong mà mập để che nắng che mưa. Cho anh lãng mạn chị. Đây là đúng như tiêu chuẩn bạn nãy giờ đưa ra đó. Cũng tròn mập ha. Có không? Có mập Ôm cho nó không? sướng. Hơi tròn. Nhưng mà không biết bạn nam có mối tình nào chưa chứ bên đây là còn nguyên luôn đó nha. Còn mình thì cũng có rồi, 3 mối tình rồi. 36 tuổi phải có 3 mối tình chứ chưa có là vô lý. Đầu tiên là mối tình vào năm nào? Chắc cũng lâu lắm rồi không nhớ đâu chính Không xác. nhớ. Mối tình mới nhất đây là Mới nhất cái đây khoảng 3 năm rồi. Và chia tay mấy năm? Khoảng 6 tháng rồi chia tay. Người ta bỏ anh hả? Không phải là bỏ, nhưng nói chung là cả hai người không hợp với nhau thì người ta chuyển công tác Không hợp là cái gì? Bây giờ mình phải nói ra hết để bên kia xem có hợp với mình hay không. Đúng rồi, mình phải nói bên đây người ta nghe nè. Những cái gì đâu? Anh thấy những cái gì mà không hợp? Cũng do một phần là do mình nhiệt tình quá. Mình nhiệt tình với mọi người, với người khác như bạn bè, rồi anh em, rồi người nhà. Thì có thể là những cái lúc mà mình hẹn đi chơi hoặc gì đó là có việc quan trọng hơn thì mình nói bạn gái là để hẹn một hôm khác hoặc là 1-2 tiếng nữa mà bạn gái Vậy không là chịu. không được rồi, ta bỏ là đúng rồi.
Rồi về giới thiệu về bản thân mình thì mình có những cái ưu điểm khuyết điểm gì? Về ưu điểm thì nói chung em cũng bình thường, thì cũng biết nấu ăn, chăm lo cho gia đình. Rồi về khuyết điểm thì em có 3 dê. Dạ, đó là dễ nóng, dễ sợ và dễ xúc động. Nóng là nóng cỡ nào? Nóng phun ra lửa. Phun ra lửa. Dễ sợ là gì? Dạ, sợ nhiều thứ lắm chị. Sợ gì? Sợ ế nè, sợ hết tiền nè, sợ bệnh nè, sợ già nữa. Sợ già nữa. Trời ơi, trẻ măng không có già đâu. Rồi còn một cái nữa, dê nữa là dê gì? Dạ, dễ xúc động. Dễ xúc động là sao? Nói chung là nói gì cảm động thì khóc. Nhất là về chuyện gia đình. Hay khóc lắm hả? Dạ, thỉnh thoảng. Không sao, chị thấy những cái điều đó cũng như có cái vụ mà nóng phun ra lửa là chị chưa hiểu em phun là em phun ai chưa? Nghĩa là hơi nóng tính chút xíu vậy. Đồ đạc của em hay gì vật dụng gì mà ai lấy đi chỗ khác thì em hay la. Cái đối tượng anh cần đi cùng với anh là như thế nào? Đối tượng đi cùng em là một người thẳng thắn, thật thà và biết lo cho gia đình, không có xanh đỏ tím vàng lè loẹt. Tức là nhuộm tóc màu đỏ màu vàng. 2-3 màu một đầu, chứ còn một thứ thì cũng được. Con tay thì không sao. Rồi ngoại hình thế nào? Không ốm quá mà không gầy quá, bình thường thôi. Bình thường chứ không phải tròn tròn giống như anh hả? Tròn cũng được mà chứ đừng có tròn quá. Mình có những ưu điểm gì và khuyết điểm gì? Ưu điểm của em là rất là nhiệt tình trong công việc và tất cả với tất cả mọi người. Còn khuyết điểm của em là không có được lãng mạn lắm, không biết hát hò gì hết. Khi mà bạn gái mà mình buồn giận gì đó, mình sẽ làm gì cho bạn gái vui? Mình có thể là mình rủ bạn gái đi chơi đâu đó, đi xem phim hoặc ca nhạc hoặc là uống cà phê. Vậy thôi hả? Đi ăn đi uống gì đó. Ủa mà anh 36 tuổi thật sự giờ anh có muốn lấy vợ chưa vậy? Ồ có chứ chị. Có nếu hả? mà muốn lấy vợ em mới lên đến chương trình này, nhờ chương trình này chứ. Nếu bây giờ được thì bao lâu anh có thể tiến tới hôn nhân được? Nếu mà được thì khoảng sang năm cưới. Anh đã chuẩn bị sẵn sàng để kết hôn chưa? Lúc là chuẩn bị sẵn sàng hết rồi. Nhưng mà anh ở với ai? Ở với bố mẹ 3 người. Ở đâu Đặng? Ở Tân Bình. Tân Bình, nhà của mình luôn đúng không? Nhà của mình. Nếu mà vậy thì lấy vợ về là phải làm dâu. Phải làm dâu, đúng rồi. Đó, làm dâu đó, bạn gái tính sao? Phải căng kìa. Bước đầu tiên là phải chịu làm dâu đó. Em thấy sao, em có chịu làm dâu không? Cái này còn tùy, cảm thấy có thể hòa hợp được với gia đình thì mình cái vấn đề đó không có gì hết. Còn có nhiều cái vấn đề chẳng hạn như mình không thể hòa hợp được cùng với gia đình thì đó phải xem xét lại. Hỏi ảnh thử coi ba mẹ anh có khó không? Nếu ra ở riêng có được không anh? Nếu ở riêng thì không được, anh phải ở với ba mẹ anh chứ không thể là để ba mẹ anh ở với nhau mà anh ra ngoài anh ở. Dứt khoát nói phải trước. ở chung. Như nó nói trước, được thì đấy, không được thì thôi. Đúng rồi. Tại vì bây giờ cũng lớn tuổi, không phải là để mà còn chọn người này người kia, hẹn người này lần khác nữa. Đúng rồi, nói thật hết ra. Nói thật, được thì đồng ý, không được thì thôi. Ba mẹ khó không kìa. Ba mẹ thì cũng không khó lắm. Bao nhiêu tuổi rồi? Ba mẹ năm nay bằng tuổi nhau, 62 tuổi. Ba mẹ anh có đưa ra yêu cầu con dâu làm sao không? Ba mẹ đưa ra yêu cầu con dâu thứ nhất là chỉ có hiền lành, thật thà. Hai là có công ăn việc làm ổn định, thế rồi. Thế thôi, được thôi. Hôm nay em đi có người thân không? Dạ có, hôm nay em đi có 2 chị sếp làm chung công ty với em. Vâng, cho chị gặp 2 sếp, chị hỏi cái vụ cái ca này hơi khó nè. Chào 2 chị, em nhờ chị nhận xét anh bển giùm coi được không? Được thôi. Theo em thấy 2 anh chị này tính tình thẳng thắn như nhau rồi đó. Đó sao nói vậy? Giống như là 49 với 50. Nếu 2 anh chị này mà đến với nhau á, thì mỗi người sẽ phải nhún nhường một chút thì mình mới có thể tiến tới với nhau được. Đó là theo quan điểm của em. Còn về ngoại hình tiêu chuẩn là cũng đáp ứng yêu cầu của em Phụng nhà em rồi. Vâng, rồi cảm ơn chị. Dạ. Rất là chuẩn xác. Có đi với ai không ha? Dạ, em đi với em trai em. Em ruột đó hả? Vâng. Em ruột là có vợ rồi. Em ruột có vợ rồi, ở riêng rồi. Em có hiểu tại sao giờ này 36 tuổi anh chưa lấy vợ mà em trẻ hơn mà em lấy trước không? Em nghĩ em biết, tại vì anh cũng lo cho mọi người xong hết rồi, chắc anh mới tính tới phần của anh. Hy sinh cao cả vậy hả? Dạ đúng rồi. Người anh vĩ đại hả? Dạ. Thấy chị nói sao? Bạn bên này thì cũng rất là dễ thương, thẳng thắn. Nếu mà 2 người mà có cơ hội làm quen với nhau thì cái đó rất là tốt. Cảm ơn bạn rất là nhiều. Bạn này nói rất là đúng. Mỗi người có cá tính riêng, nhưng mà 2 người đều nói thẳng nhau. Đôi khi sự thẳng quá thì cũng mất lòng nhau. Nhưng mà thà vậy đi, được thôi ha. Để mình qua mình xem bên kia thế nào mà thẳng thắn thế nào. Kiểm tra chất lượng hả? Anh anh. Trời. Không, mà nãy giờ bên đây đâu có nói gì mà thẳng đâu, thấy nhẹ nhàng mà. Không, kiểm tra mấy người kiểm tra chất lượng thì đôi khi cũng thẳng, bởi vì kiểm tra mình chất lượng mà không đúng á thì cũng mệt lắm à. Dạ đúng rồi, một lấy hai lắm á. Mà bây giờ đi cô gái mà vô vậy được thôi, cái nghe phụ nữ nghe nó sao anh hiểu không? Là có thể ta thật thẳng thắn nhưng mà nghe nó làm sao nhưng mà trong trái tim của họ vẫn có điều rất là thật. Nhưng mà ai nói câu đó ra vậy? Thì nói vậy bây giờ ta mới ế. Như vậy anh nói vậy em chịu. Nghe nó sao?
Chị Cát Tường ơi, không phải ý em nói không phải như chị nghĩ đâu. Tại vì em nói là ở đây là em muốn nói trước với bạn gái bên đó để bạn gái đó chuẩn bị tinh thần. Nếu mà hai đứa chấp nhận với nhau, đến với nhau thì sẽ phải làm dâu. Chứ em không phải là được thì mình thuyết phục người ta, ví dụ người ta chưa muốn rồi, bằng tình yêu của anh sẽ làm cho em phải đồng ý rồi. Hãy giống như vậy, ba mẹ anh cũng là ba mẹ em, chúng ta cùng hạnh phúc rồi, vậy tự nhiên được thôi đó trước. Nghe nó làm sao? Nói vậy là được thôi. Ê nhiên vậy. Chào chị Cát Tường ạ. Bây giờ ví dụ nè, kéo màn lên, ưng ý. Bây giờ cổ chưa có chịu làm dâu, giả tỷ thí dụ như anh thuyết phục em nghe thử coi. Nếu mà thuyết phục thì nói là bây giờ anh với em thì ai cũng có bố có mẹ để ra hết. Vâng. Anh là con lớn thì là anh phải ở với bố mẹ, anh phải chăm lo cho bố mẹ anh về già. Sau này em cũng có bố mẹ em cũng vậy. Sau này bố mẹ em thì cũng phải có về già, cũng lớn tuổi, cũng phải ốm đau thì mình cũng phải về chăm. Anh có về chăm ba mẹ em không? Có chứ, lúc đó là bố mẹ chung rồi. Phải về bố mẹ nào cũng như bố mẹ nào hết, không đó, quan trọng. Nói vậy là được, nói vậy là tôi đâu có bực mình gì đâu. Tự nhiên tôi nghe cái gì được thôi là không, nhưng mà để thử tâm lý bạn gái với nó xem thế nào đó. Gì? Khỏi cần. Không, như nếu mà tí nữa chị ok nhưng bạn đó biết không ok thì cũng bó tay luôn. Ok là bên đó ok. Em thấy nhiều cặp chị ok nhưng bạn gái không ok thì vẫn không được. Cái đó là tôi ok làm bộ thôi, hiểu không? Đúng không anh Quyền Linh? Đúng rồi. Theo dõi kỹ lắm chứ bộ. Đúng rồi, chị lúc nào cũng mong là được cặp nào cũng thành đôi hết. Chứ không phải nhưng mà đến vậy á, có nhiều cặp tôi nói ra không nói, chứ không phải cặp nào tôi cũng mong thành đôi đâu. Nãy giờ là ra chắc là chị nói đùa đấy thôi. Nãy giờ là muốn nói ra lắm đó. Bây giờ nè, rồi thôi cái chuyện bố mẹ đồng ý. Mà cái quan điểm mà hẹn mà đi trễ là tôi không đồng ý. Anh phải cải thiện cái chuyện đó. Thì mới có 1-2 lần mà chưa có nhiều. Bên đây người ta chỉ chịu được một lần qua một lần. Ví dụ một lần trong một tuần hay trong một tháng, đây em 6 tháng mà. Lành quá là cũng ế. Dạ, thôi anh ngồi đó đi, tôi mở màn cho anh nói chuyện trực tiếp. Quyết liệt vậy chứ. Quyết liệt lắm đó nha. Rồi bảo trọng em ơi, cho chị ngồi riêng đi. Chị ok không ok không quan trọng. Quan trọng là em. Thôi cho đôi trẻ gặp nhau đi. Rồi chuẩn bị mở màn cho hai con trẻ gặp nhau. Ông một con già rồi, lớn rồi. Ca này tôi không có xen vô nha, tự xây ghế tự coi là tự nói chuyện luôn. Ghi nhận này. Rồi 2 phút dành cho đôi bạn trẻ, bắt đầu. Chào bạn. Dạ, chào anh. Biết tặng hoa. Dạ, cảm ơn anh. Anh có cảm nhận như thế nào về em? Có người thẳng thắn, nhưng cũng có cảm tình với em. Anh không thích gì ở người bạn gái? Anh không thích người bạn gái hút thuốc. Dạ, hút thuốc thì em có. Có nhiều con người bạn gái hút thuốc, ăn chơi, coi như là lẹt đấy. Cái đó thì em không có. Nói đi nói hớ tôi được canh nãy giờ đó. Nếu mà hẹn hò thì anh sẽ dẫn bạn gái anh đi những đâu? Mới quen anh sẽ rủ đi uống cà phê. Đây là chưa có mối tình nào nha, chưa nắm tay, chưa hôn hít gì đó. Cái đó thì cũng chưa có cái phương tiện nào để kiểm chứng cái đó chị. Kiểm tra chất lượng lẫn nhau coi như thế nào. Em là phải đo đạc anh lên rồi. Đo coi cao nhiêu dài nhiêu. Cái đó có dụng cụ nữa chị Cát Tường. Mình tính chi tiết kết hôn đi, rồi con cái gì đó, rồi tiền bạc gì đó tính luôn đi. Để sau này đừng đổ thừa chị nha. Nếu mà kết hôn thì anh thích nhà có mấy bé? 2 rồi. Dạ, 1 nam 1 nữ hay là có thể là 2 nữ cũng được? Anh có quan trọng chuyện đó thì không? không quan trọng lắm, có con là được. Không muốn mà giờ nó không có được. Em thì em không thích người gia trưởng. Dạ, nghe giọng anh thì em nghĩ anh gốc ngoài. Ở Bắc anh quê Thái Bình. Dạ đúng rồi. Cũng có một tí gia trưởng đấy chứ không đâu. Nhiều đó chứ tí cái gì. Nhờ vào đây thì họ cũng đang học tập được cái văn hóa trong này thì cũng hồi đỡ xưa bây giờ ế rồi bớt rồi hồi xưa. Vậy bây giờ gia trưởng của anh là như thế nào? Con lớn là giờ phải ở nhà với bố mẹ đó. Còn gì nữa không anh? Thế đâu, anh chỉ cần như vậy là đủ. Ví dụ có yêu cầu người phụ nữ phải là cơm nước, nói chung là phải nội trợ. Nội trợ thì anh không cần nấu ngon, chỉ cần biết nấu. Anh có nấu phụ vợ không? Anh nấu được. Đồ ăn đồ uống thì nấu ngon thì không nấu được, nhưng mà nấu để một gia đình ăn hoặc là nhậu bình thường thì làm được. Hỏi chuyện làm dâu được không? Em có suy nghĩ là nếu mà lấy lập gia đình về làm dâu thì em có suy nghĩ gì? Em phải xem xét lại, nghĩa là mình phải tìm hiểu rồi xem gia đình anh như thế nào chẳng hạn, có phù hợp được với em hay không. Thấy ngoài hình ảnh đúng như em nghĩ chưa? Nhiêu đó ôm được chưa? Dạ được. Che mưa che nắng được chưa? Dạ được rồi chị. Hết thời gian. Chúng ta có 3 tiếng đếm để quyết định hẹn hò hay không hẹn hò. Suy nghĩ cho nó kỹ. Mình cũng lớn tuổi rồi, lấy vợ thì lấy liền tay. Bấm được bấm được thôi. 1
2 3. Hết thời gian. Chúc mừng hai bạn nha. Mình đã đồng ý hẹn hò rồi. Ôm coi có che mưa che nắng được không? Dạ anh từ từ chị. Mình phải thử được hay không? Ở đây chưa có mưa có nắng, chừng nào ra khi có mưa có nắng rồi. Thử tròn cái tay coi nó vừa tay chưa? Dạ chắc em nghĩ chắc được. Tròn qua thử thôi. Em chất lượng mà nhìn ngày cũng 36 tuổi gì chết nhát vậy ông? Đâu có, đang ý anh Quyền Linh đang nói bạn gái chứ đâu phải nói em. Anh ôm người ta, anh che nắng che mưa người ta ấy chứ. Được không em? Dạ được. Có thể làm chỗ dựa cho em không? Cái trái tim em nó có một cái chút loạn nhịp nào không? Dạ hiện tại bây giờ em rất ổn. em không dễ yêu. Thực ra là để yêu em cần thời gian. Dạ em xin tự giới thiệu, em tên là Mai Thị Hà, quê ở Thanh Hóa. Hiện tại thì em là giáo viên dạy môn âm nhạc. Em năm nay 31 tuổi. Còn em giới thiệu về mình cho bạn đàn gái biết đi. Dạ vâng, em xin chào anh Quyền Linh, chào chị Hồng Vân. Chào em. Chào bạn gái bên Tấm Rèm cùng tất cả khán giả trường quay. Vâng, em tự giới thiệu em tên đầy đủ là Vũ Mạnh Quyết, năm nay 37 tuổi, nguyên quán Hà Nội và hiện tại đang sinh sống tại thành phố Nha Trang. Quyết hả? Quyết Tâm anh. À quyết tâm á hả? Dạ vâng. Quyết làm gì? Em nghề nghiệp về em kinh doanh vận tải, mà chủ yếu là khai thác tour trong thành phố. Tức là công ty của em hay là sao? Vâng, em công ty của em. Dạ. Công ty của em luôn, em làm giám đốc luôn. Vâng. Quyết giám đốc 37 tuổi, kinh doanh du lịch. Để bên đàn gái người ta giới thiệu về bản thân trước nè. Tại vì cái cô này cổ giống như là một cái cô diễn viên bên Hàn Quốc vậy đó trời ạ. Em nói cho chị nghe coi em cái điểm mạnh của em là gì? Em biết hát, nói chung em dễ tha thứ và em dễ chịu với người khác. Rồi còn điểm yếu? Em sống tình cảm quá nên là em nhiều khi cũng hay bị buồn. Với lại có một cái điểm yếu nhất là em căn giờ hơi dở. Tức là em không biết canh giờ, tức là em hay bị trễ đúng không? Dạ. Bị trễ hẹn đó đúng không? Trễ khoảng 15 phút rồi đó. Em có hay khóc nhè không? Dạ. Dạ có. Có đúng không? Sống tình cảm quá cho nên là rất dễ khóc nhè. Không có tật xấu gì không? Dạ hình như là không. Không có tật xấu gì luôn. Đằng ấy ơi, Quyết ơi, em nghe chưa? Vâng, không em có nghe tật chị. xấu em ơi. Dạ. Rồi, Quyết nói cho em gái biết đi. Ưu điểm khuyết điểm của mình là gì? Điểm mạnh của anh là thuộc trách nhiệm gia đình và thích nấu ăn, sống tình cảm, có tài lẻ như ca hát và thể thao. Em có tật xấu gì không? Tật xấu là em một tính cả lể. Cả nể. Cũng đâu phải tật xấu đâu. Đôi khi cái thế nào thương hại, đôi khi cũng bị mất hoài mà. Mất gì? Như tiền bạc cho anh. Như vậy hả? Gì hay bị mất tiền hả? Em hay ở chỗ nào vậy? Tôi biết cái chỗ em ở, tôi lụm tiền giùm em. Vâng. Nói nghe nè, em có biết cái điểm yếu của em là gì không? Nói nhanh. Em nói nhanh quá. Dạ vâng. Chị hỏi em chút xíu nha. Cái tiêu chuẩn của em là như thế nào? Tiêu chuẩn cũng rất đơn giản thôi. Vâng. Chiều cao mét 6 trở lên, địa lý từ Sài Gòn trở ra. Cân đối được tí được 3 vòng càng tốt, không 3 vòng thì 1 vòng thì được đầy đặn tí chị. Đầy đặn, khung trang đầy đặn nét ngày nở nang. Giống như chị ấy nhỉ. Giống như chị. Dạ. Eo ơi, nó hơn chị nhiều lắm. Nó hơn chị nhiều lắm nên em yên tâm nhá. Không, nói thế chứ ngày xưa Vân hơn nhiều người lắm. Vân là hoa hậu đấy. Trời ơi. Hai là hoa hậu đấy. Tôi không cần ông phải giới thiệu. Bây giờ thì nó cân hơi cao thôi. Bây giờ tôi đang mai mối cho người ta ông. Thế giận chứ bây giờ em nói cho bạn gái này biết về những mối tình của em đi. Đường tình duyên đấy. Và báo cáo chị là em có 2 mối tình, số nhất là 6 năm. Vâng, thì chính là bà xã của em. Cưới vợ rồi hả? Dạ. Vâng, khi đó là em phát hiện là bà xã có bồ. Vâng, thì thôi em cũng rất dừng lại. Khi mất lòng tin rồi thì yêu nhau 6 năm rồi cưới nhau. Vâng. Rồi phát hiện bà xã có bồ. Có bồ thì thôi em xác định rồi hôn nhân không tin tưởng nhau thì thôi em cưới nhau bao lâu thì phát hiện ra điều đó? 5 năm. Cưới nhau 5 năm phát hiện ra điều đó. Ồ, vậy là mình đã có con chưa? Có một bé gái chị. Một bé gái giờ ở với mẹ hay là ở với em? Ở với mẹ. Nhiêu tuổi rồi? 7 tuổi thôi. Bỏ cái chuyện đó đi. Coi như là một cái câu chuyện buồn nhưng mà mình nên bỏ qua, mình nhìn ra phía trước. Đó ha em ha. Rồi thì bây giờ chúng ta cùng tìm hiểu về cái chuyện tình duyên của bạn. Nhưng mà đang quan trọng là bây giờ hỏi bên đàn gái quà cho ông nhìn nha. Ông che mắt lại đi. Tôi sợ ông mối này ông lạc lòng quá, ghê quá. Nè, 1, 2, 3. Ủa sao to con quá vậy? Dạ. Hơi cân nặng hả? Ủa? Trời em gái, trời ơi dễ thương quá. Tưởng đâu nhìn người bạn của tôi. Đàn trai anh thì
Nó lỡ con đò rồi đó. Bên đàn gái thấy sao? Em cũng đã từng kết hôn ạ. Wow, vậy à? Năm mà em 25 tuổi là lúc đó em ra trường, em làm được 2 năm rồi. Em đã quyết định lấy một người. Em có con chưa? Dạ em chưa có con ạ. Chưa có con. Dạ. Hai bên đều đã một lần gọi là lỡ chuyến đò. Bây giờ em mong muốn tìm một người mới như thế nào? Dạ em muốn một người ta biết yêu thương, biết chia sẻ. Khi mà gặp chuyện gì thì hai người cùng ngồi lại nói với nhau để cùng hướng tới một điều tốt đẹp hơn. Bây giờ cho gặp người thân đi. Ta góp ý sao rồi mình cho hai bên gặp mặt. Ủa em này có người thân đi với em không? Dạ em có 2 người bạn. Đâu hai đó, 2 cô bạn. Dạ em chào anh Quyền Linh và chị Hồng Vân. Chào tất cả mọi người. Thì em thấy anh trai bên này cũng được chững chạc. Chị Mai Hà em là tiếp người rất là sống theo cái dạng rất là tình cảm. Hai anh chị đã đến đây là một cái duyên rồi. Thì anh chị hãy tạo cho nhau một cái cơ hội. Em trai đi với ai? Em đi với cậu, với anh trai và một anh bạn. Rồi, xin mời đại diện gia đình. Chào anh Quyền Linh và chị Hồng Vân. Xin chào quý vị khán giả, chào các bạn gái bên này. Tôi là cậu của cháu Quyết. Thì cháu Quyết cũng như chị Hồng Vân lấy nhận xét là cái nói rất là nhanh mà hay vấp. Cho nên là đó là cái khuyết điểm mà cũng nhiều nhà cũng góp ý nhiều. Thì cái khuyết điểm nó còn về cái ưu điểm đó là Quyết là rất là nhiệt tình, có hiếu, biết kính trên nhường dưới trong gia đình. Mọi công việc, việc gì cũng có thể làm được. Mai Hà bên này thì cậu thấy rất là phụ nữ rất là xinh, là rất là chững chạc. Thì lên đây là cái duyên, thì mong tạo cho nhau một cái cơ hội để mà tìm hiểu. Mà gia đình bên nhà trai thì rất mong muốn cái điều này. Cảm ơn cậu. Cảm ơn hai gia đình. Chúng ta mở rào thôi. Bắt đầu đi Quyết. Được em. Anh có đóa hoa tặng em. Chúc em luôn tươi tắn như những đóa hoa này. Dạ em cảm ơn. Cái này là chiếc thuyền buồm, như là tượng trưng cho hai đứa ta. Vì dù bất chấp bão tố phong ba thì có thể vượt qua cái bến con thuyền này thế cập bến và sẽ đi đến bến hạnh phúc. Dạ. Và em đón nhận đi. Dạ em cảm ơn. Dạ em cũng có một món quà nhỏ gửi tặng anh. Cảm ơn em. Mở ra đi, em mở ra đi là cái gì? Dạ cái này là dây đòi nợ. Nếu như có nợ thì cái gì? Dạ nếu có nợ thì phải trả. Cà là phạt. Dạ. Tôi đã biết rồi nhỉ. Mình đăng ký mình mang luôn, đeo luôn. Tôi cảm ơn em. Em đây âm nhạc thì âm nhạc chắc em cũng hát hay nhỉ? Có chắc nghệ sĩ em cũng có đúng không? Dạ em cũng hát được. Em hát được. Dạ. Nghe anh nói là anh cũng biết hát đúng không ạ? Anh cũng rất thích ca hát ấy. Dạ, anh hát cho em với mọi người nghe được không? Được. Thôi anh hát bài ngắn gọn thôi, bài Lối nhỏ vào đời của nhạc sĩ Phạm Minh Tuấn. Dạ. Anh sẽ là dòng sông để em là biển rộng. Anh sẽ là gió lộng để em là mây bay. Anh sẽ là nắng mai để em là hoa đỏ. Anh sẽ là lối nhỏ để em bước vào đời. Đời em là chim én bay, đời em là hương tỏa đâu đây. Đời em là tình yêu rực cháy, anh đã cho em mùa xuân này. Hay quá, hay quá, hay quá. Nói nhanh nhưng mà hát rất rõ. Đây nè, hát rõ và cái giọng rất là cao. Cô Đúng giáo rồi. sẽ làm cho học trò này hát hay hơn. Cô giáo thấy sao nào? Dạ em thấy anh hát giọng hay, giọng bay, rất ấm hay. Rồi cô giáo hát cho anh nghe đi. Hát lại đi cô giáo. Dạ em sẽ gửi tặng bài hát Tình yêu trên dòng sông Quan Họ. Ồ,
Bài Quê Tôi đấy. Quê Tôi. Có từ nơi anh lửa rừng bập bùng vách núi, anh đi giữa miền biên giới, làng quê em đợi em chờ, con sông của người quan họ suốt đời nước chảy lơ thơ, tiếng anh ấm như hơi thở, em nghe để nhớ suốt đời. Đừng quên, đừng dần người ơi, mà đừng quên, đừng dần người ơi. Ôi, tuyệt vời quá em. Chết ông Quyết nhà tôi rồi. Ôi ông Quyết ơi là ông Lút Quyết đâu ơi. lút đâu bấm luôn Bấm luôn. Bấm luôn Nghe là dụng tim rồi. Tôi nghe tôi còn muốn bấm thôi. Đấy. Ôi trời ơi. Bây giờ nhìn người tim đã rơi xuống rồi. Nghe hát là nó rụng luôn. Nói chung là anh ngưỡng mộ em. Đúng là cô giáo dạy nhạc mà rất là ngọt ngào, mà anh nghĩ rằng anh Quý hát cũng tốt mà. Không, tôi bị rỡn da gà luôn hết lên. Em hát xong ngay tim anh đập loạn nhịp rồi. Thật đúng loạn nhịp, chị còn loạn nữa rồi em. Ôi Thấy thế nào, thấy thế nào? Dạ, bây giờ người em có điện, anh điện. Cái luồng đấy có điện mà kêu anh bằng chỉ luôn đấy. Dạ. Cái lượng điện này chắc phải 500 kV chị ạ. Mạnh. Dạ. Bây giờ hai người đó, hai người ở rất là xa. Đâu mình nói thí dụ tụi mình bấm nút thì mình sẽ hẹn hò thế nào, cho nhau cơ hội thế nào và tạo nhau một cái điều kiện lãng mạn nào để yêu nhau. Quyết đưa ra vấn đề đấy đi. mà coi như quen nhau xong một phát mấy tháng sau cưới này. Thì anh hy vọng một cái là anh sẽ tạo điều kiện cho hết mức, và đằng sau của bên em công việc đó thì anh cũng sẽ là người đàn ông vững chắc để cho em tin tưởng và gửi gắm cả cuộc đời mình còn lại, kể công việc và tình cảm. Em có cảm giác đây là cái người đàn ông mà có thể làm chỗ dựa cho em không? Cái trái tim em nó có một cái chút loạn nhịp nào không? Dạ hiện tại bây giờ em rất ổn. em không dễ yêu. Thực ra là để yêu em cần thời gian. Sự là ngồi đây thì em chưa cảm nhận hết được con người của anh. Em có thấy đây có phải là một nửa yêu thương mình đang hướng tới không? Dạ em ngoài sức tưởng tượng của em. Ngoài sức tưởng tượng. Vâng. Chúng ta sẽ tiến tới nắm tay cô ấy và nói một câu gì đó tận đáy lòng của mình, mắt nhìn mắt, để xem là cô ấy có đồng ý bấm nút hay không nha. Nào tiến tới đi. Cô ấy đứng lên, hai người nắm tay nhau để cảm nhận. Và em hãy nói điều gì với cô ấy. Quyết nắm hai tay nhìn thẳng vào mắt cô ấy. Em muốn điều gì em nói đi. Hồi hộp quá em ơi. Nhìn thẳng vào mắt cô ấy, cứ nhìn. Đấy em ạ. Đấy thì tình cảm của mình đến đây là một cái duyên. Qua chương trình thì mình gặp vào nhau. Thì hy vọng cái duyên này nó tạo ra một cái lợi thì phải trả cho nhau và vượt qua sóng gió của cuộc đời để đến với nhau để đến vậy tốt nhất. Rồi. Hai bạn, đặc biệt là cô gái Mai Hà, em có 30 giây nhắm mắt lại, để tay vào nút bấm. Suy nghĩ cho kỹ nha các bạn. Chúng ta đã trải qua lần đò rồi. Trao duyên nó không có dễ như vậy đâu. Rung động thì trao, không rung động thì thôi. Nào, sau 3 tiếng đếm chúng ta quyết định. 1 2 3. Hết thời gian. Cô gái không bấm. Em rất là xin lỗi tại vì em chưa sao em? Nhưng mà chúng ta có thể là bạn. Em rất vui được biết anh. Anh thật sự nha, nếu là anh ở vị trí em, anh sẽ quyết liệt hơn nữa. Nên em run quá anh. Run quá đúng không? Dạ. Em phải cần quyết liệt hơn nữa. Phải đúng cái tên của em là quyết và liệt luôn. Và liệt luôn. Và quyết liệt. Quyết xong rồi liệt luôn không? Không, phải quyết liệt đi chung. Chúc các bạn sẽ sớm tìm một nửa yêu thương của mình nha. Dạ vâng. Cảm ơn em. Dạ, hãy giữ lấy quà của nhau để nhớ rằng một ngày nào đó ta đã gặp nhau trong chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò. Em rất kỳ tính ạ. Em ra đường là bịt khẩu trang rồi mang áo khoác vậy, em luôn chăm sóc ạ. Da dẻ em hay chăm sóc. Chăm sóc bằng cách nào? Dạ thì nói như lúc nãy em nói
Là em khi nào bị khẩu trang này, mang áo khoác dưỡng này. kem gì không? Kem thì em không ạ. Kem thì em không. Còn Không, em muốn mua kem dưỡng đi, mua cái gì cắt tường nha. Mịn hơn nữa, da mịn quá trời mịn luôn à. Dạ vậy hả chị? Chị em với nha anh. Hả? Chị em với. Chị em hả? Không, em cũng đẹp rồi em ơi, nhưng mà cho anh gái đẹp là bình thường mà anh trai da đẹp lắm. Em ơi cho anh hỏi em tên gì, anh nghĩ lại giờ chưa nghe ạ? Dạ em tên Thảo ạ. À vậy hả? Dạ anh tên Tương phải không ạ? Đúng rồi ạ. Rồi, ổn rồi ha. Bây giờ gặp hỏi ý kiến người thân nha. Còn cái vụ men đó em tự kiểm tra nha. Chứ là tôi thấy anh nói 100 tôi thấy cỡ khoảng 60 thôi. Em chào quý vị khán giả và chào bạn nam bên kia ạ. Ừ. Em tên là Nguyễn Thị Phương Thảo ạ. Năm nay em 23 tuổi. Hiện tại em đang làm nhân viên văn phòng ạ. Quê mình ở đâu? Quê em ở Nghệ An ạ. Hiện tại thì em đang làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh ạ. Rồi em làm công việc gì? Dạ em làm nhân viên văn phòng ạ. Sale admin. Nhân viên sale. Dạ. Rồi Nghệ An là ở huyện nào vậy em? Dạ em ở huyện Diễn Châu ạ. Diễn Châu. Rồi mời bạn trai. Đến với chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò thì lời đầu tiên cho phép mà em xin gửi lời chào đến anh Quyền Linh và chị Cát Tường và quý vị khán giả có mặt trong trường quay hôm nay. Tên em là Nguyễn Cao Cường. Em năm nay 32 tuổi. Em hiện tại đang sống ở Thủ Đức mà làm việc tại Bình Dương. Dòng Nghệ An luôn hả? Dòng Nghệ An anh ơi. Huyện gì? Em ở huyện Hưng Nguyên ạ. Hưng Nguyên đúng không? Hưng Nguyên ạ. Là sát bên thành phố Vinh đó đúng luôn. rồi anh ơi. Anh về đó mấy lần rồi đấy. Dạ vậy. Dễ thương quá hả? Dạ. Giọng này nghe lạ lạ nha. Giọng nó hơi khó nghe chút xíu. Không có, nó nghe được nhưng mà nó hơi mềm chút xíu. Dạ. Dễ thương quá. Bạn ở Hưng Nguyên rồi bạn hỏi bên kia đi, Diễn Châu đó, hai người hỏi xem sao. Em Diễn Châu ở đâu em? Huyện xã nào em? Em ở Diễn Trung anh biết Diễn Trung không ạ? Anh cũng có mấy người bạn ở Diễn Châu nhưng mà lâu giờ không liên lạc, cũng quên rồi. Vậy hả? Hai người hỏi thăm nhau luôn đi rồi hỏi rủ nhau chừng nào về quê chung luôn. Tết anh về quê không anh? Có em, Tết này hầu hết Tết năm nào anh cũng về quê ạ. Vậy hả? Khi nào anh về ạ? Anh năm nay thường thì anh về sớm mà năm nay có cái việc không về sớm được nên 28 mới về em ạ. Dạ. Hỏi điểm mạnh điểm yếu nhau luôn đi. Anh có điểm mạnh gì anh? Điểm mạnh của anh thì là mọi người đánh giá anh là người hiền lành, thật thà, siêng năng, chăm chỉ và không rượu chè, không hút thuốc, không cờ bạc. Rồi còn không gì nữa không? Hả? Nhiều không lắm anh ơi. Nhiều không lắm hả? Dạ. Có không mê gái không? Chắc gái thì cũng phải có chút chứ không thì không được rồi anh ơi. Đúng rồi. Rồi vậy được. Có điểm yếu nào không? Điểm yếu của em thì nói hơi nhanh chút xíu á. Cũng không nhanh đâu. Em thấy vừa nghe rồi đó anh. Em thì nói tiếng Nghệ An nên cũng hơi khó nghe. Không, dễ nghe lắm, anh dễ nghe lắm nhưng mà dễ nghe rất là dễ nghe, có điều có nó điểm hơi mạnh mềm gì chút không? thôi. Có điểm mạnh gì không? Em trai có điểm mạnh gì không? Điểm mạnh đó, em có điểm mạnh gì không? Thì mạnh mẽ có. Thường em thì điểm mạnh thì em cũng nói về điểm mạnh thì em cũng không có lắm đâu. Còn không có điểm mạnh nhiều hả? Dạ, thường thì điểm mạnh thì như em chia sẻ cái lúc nãy ấy, thì những cái đó thì em thấy là mọi người đánh giá lên điểm mạnh của em. Còn em có một cái điểm mạnh khác có thì tài lẻ gì không á? Ý là có một cái tài lẻ nào không? Cái giọng em nói chuyện nghe rất ngọt rất hay, chắc hát hay lắm á, hát một bài tặng mọi người. Em đến đây thì em cũng chuẩn bị một bài hát nhưng tí nữa em sẽ hát cho bạn nữ. Đúng rồi. Dạ. Em hát cái bài về em có về xứ Nghệ với anh không? Đất miền Trung mưa dầm nắng gió. Chắc là em hát bài khác như bài đó em cũng không thuộc lời lắm. Rồi, bạn nữ điểm mạnh điểm yếu của em là gì, giới thiệu cho bên bển nghe luôn. Dạ, em được mọi người nhận xét là hiền lành, vui vẻ, hòa đồng. Em biết nấu ăn, biết làm bánh. Thì em thích trang trí nhà cửa với lại thích biết làm đẹp. Vậy là quá tốt rồi. Thế còn điểm yếu? Em hơi thẳng tính nên là nhiều khi cũng làm mất lòng mọi người ấy chị. Em có một sự hay quên nhẹ. Ví dụ như là em ở cùng bàn cùng phòng nhưng mà lâu lâu em hay lộn tên hai bạn cùng nhà ấy chị. Sao? Lâu lâu em hay lộn tên hai bạn cùng nhà. Dạ. Em có thói quen là hay quên chìa khóa. Nên là cứ mỗi lần đi đâu mà em quên mang chìa khóa là về là em đứng trước cửa ngắm cảnh một lúc rồi mới vào.
Trời đất ơi, quên hoài vậy đó hả? Dạ lâu lâu thôi chị. Rồi có nào quên luôn tên người yêu không? Tình trường sao? Có mấy mối tình rồi? Dạ hiện tại thì 2-3 mùa lá rụng em vẫn chưa có mối tình nào chính thức hết chị. Chưa có mối tình nào chính thức? Dạ. Có yêu đơn phương ai không? Dạ yêu đơn phương cũng có, những mối tình vu vơ này nọ cũng có nhiều chị. Rồi ai đeo đuổi mình không? Dạ có chị. Mà sao không chọn được ai hả? Dạ tại vì chắc cho chưa hợp với chị. Cứ đi uống nước, đi chơi vài hôm một thời gian rồi là tự nhiên thấy cảm xúc chưa có nhiều á chị. Thế nên là không có thể tiến tới được á chị. Rồi, vậy còn bạn trai tình trường mình sao em? Bên kia chưa có mối tình nào, bên đây sao đây? Mấy Em mối tình? thì nói mối tình mà sâu đậm chính thức thì em chưa có. Còn mối tình mà hẹn hò rồi đi chơi vậy thì cũng 1-2 mối tình mà chẳng đi đến đâu vào đâu cả. Có hẹn hò rồi hả? Dạ. Đi chơi hẹn rồi. hò thì đi uống nước rồi đi ăn Có vậy. nắm tay chưa? Nắm tay cũng có rồi chứ mà có rồi anh. Rồi có hôn chưa? Hôn thì chưa anh. Sao không hôn luôn đi? Dạ em thấy thời điểm chưa chín mùi nên em không dám ạ. Khoảng bao lâu thì mới chín mùi? Cái đó thì em phải nhìn vào bạn nữ biểu hiện như thế nào em mới dám đúng không? Mới dám mới biết được anh ơi. Dễ thương quá. Dạ. Dạ. Mà em có một cái mẫu hình lý tưởng nào không? Em mẫu hình của người vợ người hả? vợ của em đó. Em mẫu hình thì em muốn là giống như chị gái em á. Chị gái em? Dạ chị gái em ở dưới dạ. Chị gái em đâu? Chị gái hai chị gái giống như hai chị gái luôn hả? Dạ giống như vậy ạ. Chị gái giống y chang vậy luôn? Không, ý là nói về là ngoại hình, vì là cao như thế. Dạ, về tính cách. Tính cách sao? Dạ. Tức là chung thủy. Chung thủy vậy là luôn chăm lo cho gia đình. Dạ. Em thích người như vậy ạ. Thích người như vậy đúng không? Dạ. Rồi, rõ ràng có hình mẫu lý tưởng rồi ha. Dạ. Rồi, được. để tôi hỏi bên đây, mẫu người lý tưởng em sao? Dạ em thích người bạn trai vui vẻ, hòa đồng, biết quan tâm. Về ngoại hình thì cao to, có thể đen nhưng mà tuyệt đối là không hôi nha chị. Cao to đen nhưng không hôi. Dạ đúng rồi chị. Chút nữa kiểm tra. Bao không có hôi. Anh đứng đây gần không có mùi hôi luôn. Nhiều khi hôi tiềm ẩn rồi sao anh biết được? Em ơi, anh thì cao nhưng không được to, em có chấp nhận không ạ? Dạ cũng được anh. Mục tiêu ban đầu của em là cao 1m8, body thì 6 múi. Nhưng mà bây giờ mà lỡ không được 1m8 á thì thôi 1m65 trở lên được rồi ạ. Còn mà body không được 6 múi, không gộp lại thì bây giờ không có tách ra 6 múi. Không có 6 múi mà tới 10 mấy múi, chỗ múi vậy đó. Được không? Có cái gì không thích ở người bạn trai không? Nói luôn đi. Dạ em không thích người bạn trai là gia trưởng, không quan tâm, không tôn trọng mọi người. Em không thích người bạn trai mà khô khan quá. Tại vì em cũng văn phòng cũng rất là khô khan rồi. Bây giờ em không thích người bạn trai của mình. Bạn trai này không có gia trưởng đâu, hiền lắm. Em thấy nghe giọng nói không? Ủa là sao? Rất là hiền luôn á. Không thích bạn trai làm văn phòng. Dạ, tại vì hơi khô khan đó chị. Ai nói văn phòng là khô khan trời? Em có làm văn phòng không? Em không anh ạ. Em hiện tại em làm bên giám định container. Em cảm giác em có khô khan không? Container chắc ướt á. Khô khan thì em không đâu. Em vẫn có thể lãng mạn được. Lãng mạn đó thấy chưa? Được chưa? Dạ được ạ. Được ha. Em ghét nhất cái tính gì của người đàn ông? Dạ em ghét nhất là vô tâm với gia trưởng đó chị. Vô tâm. Dạ. Anh nghĩ bạn này không có hai cái điều đó đâu. Vô tâm thì anh bao với em là anh không có đâu. Bao luôn. Gia trưởng thì chắc anh cũng không có luôn. Không có luôn đúng không? Dạ vâng. Em bao luôn mà mình đây dễ thương lắm. Dạ. Đó. Đàn gái cũng dễ thương luôn. Vậy là em kiểm tra anh. Để tôi kiểm tra. Cái vụ hôi là anh Linh kiểm tra rồi. Dạ, cái gì cũng bao nhưng mà còn cái có bao manly không? Em chào chị ạ. Có bao manly không? Dạ manly theo như em hiểu thì là phải biết uống rượu rồi là thế cờ bạc rượu bậy. Ai thì nói cái đó em không có. Còn nếu về men thì chắc em có. Chứ manly thì em theo em nghĩ á thì là con trai. Rồi men không? Men thì chắc có là men bao nhiêu phần trăm? Có là 100%. 100%. Dạ, chứ mà nói manly thì em không có. Mà chưa hung lần nào rồi biết hung không? Chắc là cũng biết, vì cái đó là gọi là bẩm sinh mà. Bẩm sinh. Dạ. Nên Nhưng mà có khi nào nhìn thấy một bạn trai đẹp mà thích chưa?
Không ạ, cái đó thì em không thích, em chỉ thích bạn nữ đẹp thôi. À, là có thích bạn nữ đẹp. Dạ. Mỗi lần ví dụ như coi phim tình cảm như thấy người ta hôn nhau trong người mình cảm thấy như thế nào? Thì em mình ước gì mình cũng như vậy á. Có rần rần trong người không? Dạ có. Có ha, rồi thôi cũng được, tạm tin thôi nha. Rồi tự hai bạn tìm hiểu nha. Rồi bây giờ nếu được thì khi nào mình tiến tới hôn nhân được? Được thì khoảng 6 tháng đến 1 năm. 6 tháng 1 năm. Em Dạ. định lập nghiệp trong này luôn hay về quê? Em lập nghiệp ở đây luôn chị ạ. Dạ. Rồi mình có kế hoạch gì phát triển kinh doanh trong cuộc sống mình để mình Hiện tại thì em đang có dự tính là thì cũng lập nghiệp đang ở đây. Và em thì nếu mà lấy nhau về thì tạm thời là hai người đang phải ở trọ. Còn sau này thì tại em cũng có mua được đất rồi mà chưa có tiền làm nhà thôi. Tốt. Còn, mua đất ở đâu em? Dạ em mua ở Thủ Đức ạ. Thủ Đức vậy là quá tốt rồi, còn trẻ mà. Dạ. Có cái ý chí cầu tiến trong công việc Dạ. là được. Mà sao mặt láng quá vậy? Dạ em rất kỳ tính ạ. Em ra đường là bịt khẩu trang rồi mang áo khoác vậy, em luôn chăm sóc da dẻ em hay chăm sóc. Chăm sóc bằng cách nào? Dạ thì nói như lúc nãy em nói là em khi nào cũng bịt khẩu trang này, mang áo khoác. Có dưỡng này. kem gì không? Kem thì em không ạ. Kem thì em không. Còn không, mai mốt mua kem dưỡng đi, mua của chị Cát Tường nha. Dạ. Cho nó mịn hơn nữa, da mịn quá trời mịn luôn à. Dạ vậy hả chị? Chị em với nha anh. Hả? Chị em với. Chị em hả? Không, em cũng đẹp rồi em nhưng ơi, mà cho anh gái đẹp là bình thường mà anh anh trai da đẹp lắm. Em ơi cho anh hỏi em tên gì, anh nghĩ nãy giờ chưa nghe ạ. Dạ em tên Thảo ạ. Vậy hả? Dạ anh tên Tương phải không ạ? Đúng rồi ạ. Rồi, ổn rồi ha. Bây giờ gặp hỏi ý kiến người thân nha. Dạ. Còn cái vụ men đó em tự kiểm tra nha. Chứ tôi thấy anh nói 100%, tôi thấy cỡ khoảng 60 thôi. Đây hả chị? Ai biết đâu. Rồi, hôm nay em đi với ai? Dạ hôm nay em đi với những người bạn thân nhất của em ạ. Và em hồi bạn ấy lâu năm của em ấy chị. Bây giờ em muốn nghe ai đại diện cho tất cả các em. Ai sẽ là đại diện cho ý kiến cho Thảo nè? Dạ mời người bạn thân của Dạ, em. em chào anh Quyền Linh, chào chị Cát Tường, chào quý vị khán giả. Em là Hương, bạn của Thảo. Em thấy anh bên này thì cũng hiền, nói chung là cũng hợp với Thảo. Nếu được thì hai bạn cho nhau cơ hội để tìm hiểu. Dạ em cảm ơn. Men không? Dạ, chưa. Chết rồi, em làm sao mà em nói chuyện với mấy cổ coi, chứ cổ nói em chưa men kìa. Chưa men hả? Để anh hít đất cho em biết là anh có men không à? Rồi làm luôn đi. Em không thấy chị có cần đếm không chị Tường? Được làm đi. Bắt đầu. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Thôi được rồi, coi chuyện ập mặt dưới à. Được rồi chị Tường hả? Mặt không biến sắc, da mặt vẫn hồng hào. Được. Đó là mới được sức khỏe thôi nha, chứ chưa khắc khỏe là men nha. Dạ. Rồi, bạn trai đi với ai? Em đi với 2 chị gái và anh chị và cháu ạ. 2 chị gái mà dạ, gọi chào là gia đình ạ. Chào chị. hình mẫu của em đó đúng không? Dạ vâng ạ. Dạ, em xin chào anh Quyền Linh và chào chị Cát Tường, chào quý vị khán giả trong trường quay. Em là chị gái của người bạn trai em Cường ạ. Theo em đánh giá thì bạn nữ ở bên này thì ngoại hình cũng chuẩn, mặt dễ thương, tính tình thì cởi mở, em chấm là cũng được. Còn em trai em thì em thấy là hơi run thôi, nhưng thực ra em là hiền lành, thật thà, chăm chỉ, việc nhà thì rất là đảm đang, có một số tài lẻ. Ví dụ như em có thể đóng được bàn ghế hoặc là tủ kệ nấu ăn gì đó ở phục vụ cho gia đình mình, là em có thể làm được, mà làm đẹp, làm kỹ. Thế theo em nói là đến với chương trình thì em thấy là hai cặp đôi này cũng hợp, nên là em muốn gửi cho cặp đôi này một thông điệp là chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò đã đưa ta tới bến đò tình duyên, đôi ta cùng hồi cùng thuyền. Hãy cho cơ hội
được quyền chọn nhau. Hay quá, cảm ơn chị. Rồi, cảm ơn chị. Rồi. Vậy là hai bên người thân ủng hộ hết rồi ha. Bây giờ các bạn sẽ nhìn nhau, cảm nhận và nói chuyện với nhau nha. Rồi, kéo rèm. Kéo rào. Rồi. Dạ. Em chào anh ạ. Bên đây anh có món quà, bó hoa gửi tặng em. Dạ, em cảm ơn anh. Em tặng anh cuốn sách ạ. Cảm ơn em. Cao ha. Cặp này cao và trai cao mét mấy? Dạ. Em cao 1m78 chị ơi. Được. Rồi các bạn trò chuyện với nhau đi. Gặp anh lần đầu tiên thì em thấy anh như thế nào, có giống cái sự tưởng tượng của em ở ngoài không? Dạ, em thấy anh khá đẹp trai. Vậy à? Cũng có cảm tình. Cảm ơn em. Anh thấy em như thế nào ạ? Em thấy anh thấy em cũng xinh gái và cũng hiền lành, nhưng tùy mỹ có duyên. Dạ, em cảm ơn anh ạ. Dạ. Anh quan điểm như thế nào về tình yêu ạ? Quan niệm của tình yêu anh là phải chân thành và phải gọi là chung thủy á, không được lăng nhăng, và tình yêu phải trước sau như một. Dạ. Em thì theo nguyên tắc 3T: thương yêu, tôn trọng và tin tưởng. Vậy dạ. Những lúc mà rảnh thì anh thường làm gì ạ? Nhưng lúc rảnh thì nói thật là anh có cái điểm xấu là anh hay ngủ. Dạ. Nên rảnh thì anh hay ngủ, nên nhiều gia đình cứ bảo là mày ngủ có gì mà ngủ hoài vậy. Nên em thì rảnh thì em thích đi chơi, mà em thích đi dạo lắm, dạo quanh thành phố vậy á. Mà em là không thích tự lái xe. Trước giờ em toàn tự lái xe không à. Vậy thì hôm sau cho anh là người tài xế đưa rước em có được không? Dạ được ạ. Quan niệm về thế nào về hôn nhân gia đình? Kế hoạch lập gia đình như thế nào? Anh thì anh nói là 6 tháng tới 1 năm là tiến tới hôn nhân hả anh? Theo anh như vậy, còn đang tùy thuộc vào tình yêu như thế nào. Dạ. Tình yêu mà đủ lớn thì có thể nhanh hơn cũng nên, đâu biết được. Dạ. Anh sinh năm bao nhiêu ạ? Lúc nãy anh em sinh năm 87. 87 à? Dạ. Em thì sinh năm 95. 95. Em thì khoảng 1 tới 2 năm thì có thể tiến tới hôn nhân được. Dạ. Em vào đây lâu chưa em? Dạ em vào được 5 năm rồi ạ. Anh thì cũng vào đây 7 năm rồi, cũng lâu đó. Dạ. Nãy nói lát hát tặng bạn nữ đó. Đến đây thì anh cũng chuẩn bị một bài hát để gửi tặng em. Trước tiên là gửi tặng em, sau đó gửi tặng anh Quyền Linh và chị Cát Tường và quý vị khán giả. Mặc dù thì anh hát thì cũng không được hay đâu. Thường ở nhà chị gái thì bảo là mày hát thì như bò rống. Nhưng mà để thể hiện tình cảm của anh thì anh sẽ cùng cố gắng hết mình để hát một bài hát gửi tặng em. Dạ. Lời bài hát cũng là những gì anh muốn nói với em đó. Dạ. Rồi, xin mời. Nếu là anh thì anh sẽ dành cho em những ngày hạnh phúc. Nếu là anh thì anh sẽ nắm tay em không bao giờ buông. Anh sẽ không làm em khóc, anh sẽ không bao giờ như thế. Anh sẽ cố làm tất cả để cho em tháng ngày bình yên. Nếu là anh thì anh sẽ dành yêu thương đến em mỗi ngày. Khi màn đêm nhẹ buông xuống, anh sẽ dụ em giấc ngủ ngon. Anh sẽ như là cơn gió làm em quên hết bao muộn phiền. Anh sẽ nâng niu vòng tay ấy, không để em một ngày xa anh. Nếu là anh thì anh sẽ cùng em đi hết con đường dài. Khi buồn đau và khi hạnh phúc, luôn có em bên cạnh anh thôi. Nếu là anh thì anh sẽ hứa, dù mai sau hay ngày bây giờ, em sẽ luôn là tất cả. Em vẫn luôn chiếm trọn tim anh.
Dạ, cảm ơn anh ạ. Ôi tuyệt vời. Ủa em hát bài gì vậy? Em Em thì Hả? Em hát bài gì vậy? Vậy em hát bài Nếu Là Anh ạ. Ủa bài đó sao em hát nó từ đầu đến cuối như thấy nó không có vô nốt nào hết trơn. Nếu là anh thì anh sẽ ru em ngủ đúng Rất không? tự tin, rất hay. Tại em cũng nói rồi, em hát không hay nhưng mà vì bạn gái nên em thể Đúng. hiện hết mình. Đúng. Không, đúng rồi, nhiệt tình rất là Bạn gái vui. đã rất là siêu lòng với bài Dạ. hát của em. Ha, ai buồn ngủ em hát bài này tỉnh ngủ luôn. Dạ đúng rồi. Chúc mừng luôn. Dạ. Sao em, cảm giác của em như thế nào? dạ em thấy anh hát tuy không hay lắm nhưng mà em cũng rất thích ạ. Rồi, em muốn đáp lại ảnh gì không? Dạ tại vì em cũng hát rồi như vậy thôi, em hát rồi em hát tặng anh bài. Rồi. Đừng có níu lại em nha. Em theo anh qua những cánh đồng thơm lúa Việt Nam, nơi bao năm xa cách tương chừng hôm nay lớn dần. Lòng buồn rời rời xa xăm, gợi lại kỷ niệm khôn nguôi. Thương khói lam ban chiều, da mái tranh thơ còn nắm nôi. Dạ hết rồi ạ. Đây là một cặp song ca sóng thần. Hai bạn hợp nhau, nói chung là hát thì vui ha. Dạ. Nói chung là rất là dễ thương, có duyên lắm á. Bây giờ Rồi bây giờ là chúng ta hãy nhìn nhau cho nắm tay chút và đi. chúng ta Chưa- cảm nhận chưa chút có- xíu về tình yêu nào. Cho nắm tay cái đi, chưa có yêu nhau lần nào, chưa có tình đầu tình cuối. Nắm tay thiệt chặt, nhìn kỹ vào mắt nhau xem có rung động gì hay chưa. Đó. Dạ. Nghe Thấy con tim em cũng nói với cổ á. anh thấy con tim em anh cũng rung lắm rồi, cũng nói như cũng muốn gọi là nhảy khỏi lồng ngực của anh rồi đấy. Em cũng thấy hơi run run. Em nghĩ là hôm nay mình tên đây là một cái duyên rồi, chúng ta hãy cho nhau cơ hội tìm hiểu sâu hơn. Theo anh cũng nghĩ vậy. Dạ. Được chưa? Dạ rồi chị. Rồi. Rồi trở về vị trí đi bạn. Và xuống đi em. Dạ. Nói chung á, theo nãy giờ anh quan sát thì hai bạn rất là hợp nhau ha. Đây. Về Đây cả rồi tính tình mỗi người có thể bổ trợ cho nhau rất là nhiều. Anh nghĩ rằng đây là một cặp đôi rất là xứng đó ha. Rồi bây giờ mình sẽ có 30 giây để nhắm mắt lại suy nghĩ và quyết định. Chuẩn bị. Rất dễ thương. Suy nghĩ thật kỹ nha. Mặc dù là ít phút ngắn ngủi trên sân khấu nhưng cũng đủ để chúng ta cảm nhận được rằng trái tim chúng ta có rung động hay không. Bởi vì khi bấm nút là chúng ta hẹn hò và tiến tới hôn nhân. Thật sự rung động thì mới bấm, còn nếu không chúng ta đừng bấm. Hãy suy nghĩ và đưa ra quyết định sau 3 tiếng đếm. 1 2 3. Hết thời gian. Nắm tay Rồi, nào. bây giờ mới nắm tay thật sự nè. Đó. Xin phép nhà gái hôn đi. Anh xin phép bên nhà gái cho anh được hôn em. Không cho. Hôn em nào? Hôn em Thảo ạ. Chứ đây hôn em với đó chết luôn à. Rung quá hả? Dạ. Nụ hôn đầu tiên phải hôn kỹ là chút xíu nữa. Dạ, Hôn lâu dạ, chút dạ, nha. dạ. Hôn lâu chút xíu. Nụ hôn đầu tiên đó bắt đầu từ từ. Khoan, để nguyên. Dạ được rồi. Thấy sao? Thấy thơm anh. Rung động cho em. Dạ cũng hơi run run rồi chị. Cặp này rất là xứng đôi đó. Để mọi thứ cũng có gương mặt giống nhau lắm đó. Dạ. Cố gắng nha. Tìm Hy hiểu vọng nhau rằng nha. mùa xuân này hai bạn sẽ cùng nắm tay đi về quê. Dạ. Hưng Nguyên với Diễn Châu cũng sát bên nhau mà ha. Người yêu của em phải như thế nào? Em hình dung người yêu của em muốn một người phải chững chạc một xíu, một người ấm áp, điềm đạm, và nó sẽ có cho em cảm giác an toàn. Cần đẹp trai không? Cao từ 1m65 trở lên là được, ngoại hình dễ nhìn có duyên là được rồi, chứ cũng không cần phải đẹp trai. Tại vì em Không cần quan giống trọng tài cái nào hết, quan trọng cái tính tình hơn. Giống anh Quyền Linh cũng được, cái Quyền Linh là tốt. Dạ. Này giống giống anh á. Dạ. Là đẹp trai anh nhưng mà có nét Dạ. da ngâm ngâm giống anh á. Dạ. Giống nước da. Rồi còn anh trai, em muốn một nửa yêu thương của mình như thế nào? Dạ em thì thích một bạn nữ tóc dài. Tóc dài gì nữa? Dạ, da sáng một tí. Da sáng. Có Dạ. sáng đó, Dạ. sáng đó. Dạ, biết chia sẻ. Rồi nãy bạn nói bạn sống rất là tình cảm. Dạ. Và người miền Nam anh. Người miền Nam đó, miền Dạ. Nam luôn, An Giang. Bên An Giang đây nè. Dạ, qua cái cầu là tới. Rồi qua cầu Dạ. là tới, em là Đồng Tháp đúng không? Dạ. Đồng Tháp đi qua cầu Dầm Cống. Dầm Cống là cầu Dầm Cống bây giờ đi thẳng tới Kiên Giang luôn, qua luôn ngã ba Lộ Tẻ luôn rồi. Dạ đúng rồi. Là đi một tới luôn. Dạ, em chào Trời anh. ơi, nó dễ thương, trắng tươi, trắng hơn em. Dạ. Ê, cưng quá được á. 29 tuổi đó mà chưa có mối tình nào. Cái hay là bên đây nè, bên đây cũng tình cảm, bên đây cũng sống tình cảm.
hai người sống tình cảm với nhau là được rồi ha. Được, bây giờ là em không thích điều gì đàn ông? Em thích người đàn ông gia trưởng, tính toán, chi ly. Với lại nếu như mà có nóng tính thì kèm lại một xíu. Khi nào em đẩy quá người ta tới cái ngồi đỉnh cao của sự nóng tính người ta mới buông lời Em ra, thấy em đúng là không? em chịu đựng giỏi lắm ấy. Thành ra thường là chỉ có người ta đẩy em thôi chứ không có đẩy ai hết. Rồi, dạ. Người ta đẩy em tới lúc nào em có buông ra những cái lời cay nghiệt không? Không, em chỉ để im lòng thôi. Nhưng mà sau đó là kiểu như là sẽ như là những cái quan tâm đồ của em bắt đầu nó sẽ giảm đi. Và nếu như mà khi một khi em dứt khoát rồi em rất là dứt khoát. Tại sao em không nói ra? Thật sự tại vì tính em thì em thích là thực ra phụ nữ cũng có nhiều khi nó cũng hơi lạ, tức là không thích nói nhưng mà muốn người ta hiểu một xíu. Trời ngon quá vậy. Mời anh trai giới thiệu về mình. Dạ, em chào anh Quyền Linh, Rồi chào em. chị Hồng Vân, chào bạn nữ và chào quý vị khán giả. Em tên là Nguyễn Tấn Trường, em năm nay 30 tuổi. Công việc em hiện tại đang làm cố vấn dịch vụ cho một hãng xe ô tô. Dạ, em hiện tại sinh sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh. Quê mình ở đâu? Dạ, quê em ở Đồng Tháp ạ. Đồng Tháp. Dạ. Mời nhà gái. Còn em? Dạ, em chào chị Hồng Vân, chào anh Quyền Linh, chào Chào bạn em. trai ở bên kia và chào quý vị khán giả. Em tên là Đặng Khởi Phụng, năm nay em 29 tuổi và hiện tại em đang quê ở An Giang và hiện tại em đang làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh là bên ngành bên tư vấn chăm sóc khách hàng ở bên lĩnh vực chăm sóc mẹ bé chị. Mẹ Dạ. và bé hả? Dạ đúng rồi. Rồi em cho chị biết một chút xíu về cái ưu khuyết điểm của em đi. Về cái ưu điểm của em thì em thấy là em là biết vui vẻ, hòa đồng và quan tâm chăm sóc người khác và em thích mang đến tiếng cười cho người khác nữa. Còn cái khuyết điểm của em là nhiều khi em sẽ gấp á, em sẽ nói hơi gấp, em sẽ có khi em sẽ hơi rối và em nói hơi nhanh một xíu. Dạ, với lại là nó nhiều khi nó cũng hơi có cái hơi rung nữa. Dạ đúng rồi. Dạ. Rồi nhà trai kìa. Điểm mạnh điểm yếu thế nào nói cho đàn gái biết đi. Điểm mạnh của em là em biết nấu ăn, em học hỏi và tiếp thu nhanh, em cũng sống tình cảm và chan hòa với mọi người. Em cũng hay giúp đỡ người khác, Quá tốt. cũng chia sẻ, cũng chia sẻ với những cái công việc của mình với những người khác để công việc nó tốt hơn. Rồi có điểm yếu gì không? Dạ, điểm yếu em là em thỉnh thoảng em bị hay quên. Thích nhạc nhưng mà không nhớ lời, cũng không nhớ tựa bài hát. Có một cái điểm yếu nữa là đôi khi em một vấn đề nào đó em chịu đựng vượt cái sự giới hạn của em á, thì đôi lúc em không có kiềm chế được cái lời nói, đôi khi người khác nghe dễ hiểu nhầm. Dạ. Tức là đỉnh cao rồi em còn Dạ. tuôn ra bất kỳ lúc nào. Dạ. Rồi. Dễ làm người khác bị tổn thương đúng không? Đúng rồi, đôi khi bực mình quá nói tầm bậy tầm bạ làm người khác tổn thương. Vậy em có mấy mối tình rồi cưng? Dạ, em trước giờ thì em có 3 mối tình đó chị Hồng Vân. Dạ. Có mối tình nào mà vì những cái lời nói tổn thương như vậy mà chia tay không? Dạ, mối tình đầu tiên thì đó là chắc là mối tình đầu tiên đó chị Hồng Vân. Tại vì đôi khi còn trẻ, lúc đó là còn trẻ không có được chia sẻ và thông cảm với nhau á, nên là những lời nói đôi khi nó không có làm cho người khác người ta hiểu được mình, nên là cũng có, nhưng mà sau đó thì không có. Em hay sau một cái mối tình đầu tiên đó thì em tự nhìn nhận bản thân mình và em sửa đổi và nhìn lại những cái gì mà mình đã trải qua. Mình nhìn được cái xấu của mình là tốt rồi. Dạ. Rồi mối tình thứ 3 là lâu chưa? Dạ, mối tình thứ 3 thì cách đây khoảng hơn 1 năm. Yêu nhau mấy năm? Dạ, yêu nhau được 8 tháng á. Thì không sao, cũng chưa sâu đậm lắm. Dạ. Mối tình lâu nhất của em là được bao nhiêu lâu? Dạ, đó mối tình đầu tiên á chị Hồng Vân. Dạ là 4 năm á chị. 4 năm. Nhưng mà cái 4 năm đó nó không có liên tục, nó cũng ngắt quãng. Nói chung đó là những mối tình đầu không thể nào quên được, đó là những ký ức rất là đẹp ha. Dạ. Bây giờ nó đã trôi qua hết rồi, nó Dạ. vẫn mãi là ký ức. Rồi 3 mối tình. Bên nhà gái Mình thì sao nè? Dạ, từ đó giờ em chưa có ai thích em mà em cũng chưa có mối tình nào. Là chưa có ai thích em mà em cũng chưa thích ai luôn, đúng không? Chắc là thời con nít đi học thì chắc là thuộc dạng thích, mà thích nít thì có chứ còn con nít không được, À, nít đi. không có. Rồi con gái á, là chưa thương ai luôn. Dạ chưa luôn. Ồ vậy hả? Dạ. Ủa lý do? Chắc là thật sự tại hồi nhỏ đó, rồi em đi học hồi cấp 2, cấp 3 đồ á, thì thời đó thì em hơi nhút nhát, em chơi với bạn nữ nhiều,
Rồi tới thời với lại lúc đó em lớp 5 em 50 kg. Xong cái tới thời sau này em đi làm rồi á, thì phải lúc em đi học em lên Sài Gòn rồi á, thì bắt đầu lại là mình chân ướt chân ráo, mình vừa mới lên thì mình chưa kịp làm quen với sinh hoạt, tới hồi mà làm quen sinh hoạt là người ta có bạn bè hết trơn, người ta có đôi có cặp, mình cũng chưa có ai. Nhưng mà em có thương thầm ai bao giờ? Không, lúc đó em có dọn dạng như mà mơ mộng một xíu thì thấy anh đây đẹp trai quá thì cũng suy nghĩ một xíu, nhưng mà thương thầm ai thì cũng chưa luôn. Nhưng mà em nghĩ nếu như mà cũng may là chưa thương thầm ai, chứ thương thầm ai mà tính em mà kiểu như mà thương thầm mà thấy người ta không thương mình chắc khổ dữ. Tính em cũng hơi tình cảm một xíu. Như vậy á thì là cái hình em hình dung cái người yêu của em phải như thế nào? Em hình dung người yêu của em muốn một người phải chững chạc một xíu, một người ấm áp, điềm đạm, và nó sẽ có cho em cảm giác an toàn. Cần đẹp trai không? Cao từ 1m65 trở lên là được, ngoại hình dễ nhìn có duyên là được rồi, chứ cũng không cần phải đẹp trai, tại vì em không cần quan giống trọng tài cái tử nào hết. Quan trọng cái tính tình hơn. Giống anh Quyền Linh cũng được, anh Quyền Linh nền tảng tốt. Dạ. Này giống anh đó. Dạ. Rồi đẹp trai anh, nhưng mà có nét da ngâm ngâm giống anh đó. Dạ. Giống nước da. Rồi còn anh trai, em muốn một nửa yêu thương của mình như thế nào? Dạ em thì thích một bạn nữ tóc dài. Tóc dài gì nữa? Dạ, da sáng một tí. Da sáng, có sáng đó, dạ. Sáng đó. Dạ, biết chia sẻ. Rồi nãy bạn nói bạn sống rất là tình cảm. Dạ. Và người miền Nam anh. Người miền Nam đó, miền Nam luôn, An Giang. Bên An Giang đây nè. Dạ, qua cái cầu là tới. Rồi qua cầu là tới. Em là Đồng Tháp đúng không? Dạ. Đồng Tháp đi qua cầu Dầm Cống. Dầm Cống và cầu Dầm Cống bây giờ đi thẳng tới Kiên Giang luôn, qua luôn ngã ba Lộ Tẻ luôn rồi. Dạ đúng rồi. Là đi một tới luôn. Dạ, trời ơi, tao nói dễ thương, trắng tươi, trắng hơn em. Dạ. Hey, cưng quá, được á. 29 tuổi đó mà chưa có mối tình nào. Cái hay là bên đây nè, bên đây cũng tình cảm, bên đây cũng sống tình cảm. Hai người sống tình cảm với nhau là được rồi. Ha? Được, bây giờ nè, em không thích điều gì đàn ông? Em thích người đàn ông gia trưởng, tính toán, chi ly. Với lại nếu như mà có nóng tính thì kèm lại một xíu. Chừng nào em đẩy quá người ta tới cái đỉnh cao của sự nóng tính người ta mới buông lời em ra, thấy em không? là em chịu đựng giỏi lắm ấy, thành ra thường là chỉ có người ta đẩy em thôi chứ không có đẩy ai hết. Rồi, dạ. Người ta đẩy em tới lúc nào em có buông ra những cái lời cay nghiệt không? Không, em chỉ để trong lòng thôi. Nhưng mà sau đó là kiểu như là sẽ như là những cái quan tâm đồ của em bắt đầu nó sẽ giảm đi. Và nếu như mà một khi em dứt khoát rồi em rất là dứt khoát. Tại sao em không nói ra? Thật sự tại vì tính em thì em thích là thật ra phụ nữ cũng có nhiều khi nó cũng hơi lạ, tức là không thích nói nhưng mà muốn người ta hiểu một xíu. Đúng rồi, em mấy cái đó mà còn phải nói ra, mà không có khả năng nếu như mà thân thiết hơn thì em có khả năng em cũng sẽ nói ra. Nếu như mà hai người nói ra đi em ơi. Đúng rồi, nói ai mà hiểu mà. Thời buổi này nhiều cái mệt mỏi quá rồi ha. Còn đủ thứ, trời ơi, tất bật mưu sinh, cơm áo gạo tiền, mưa bão gió lũ, nói đi cho người ta hiểu luôn chứ. Đúng rồi. Thôi, nói chung là hai bạn anh thấy cũng có nhiều cái tính tương đồng với nhau. Bây giờ là anh trai đi với ai nè? Dạ em đi bạn học cùng quê em ạ. Có bạn học cùng quê hả? Dạ. Đồng Tháp rồi. Đồng Tháp hay Sa Đéc hay là Cao Lãnh? Em chào anh Quyền Linh, chứ chào chị Hồng Vân và các bạn trong trường quay. Chào bạn bên nhà gái. Mình tên là Nhi, mình là bạn học cấp 3 của bạn Trường, cùng quê luôn. Quê là ở huyện Cao Lãnh đó nè. Hôm nay em được Trường nói là thật ra em là người đăng ký cho Trường để tham gia chương trình này. Khi chương trình gọi cho bạn Trường thì Trường mới biết là em cũng đăng ký khá cũng vài tháng rồi á. Thì hôm nay em được cho là người thân của Trường đến đây. Thì thật ra nãy giờ em nghe bạn nữ chia sẻ thì em thấy ở hai bạn có cái điểm chung với nhau á. Thật ra là hai bạn cùng làm cái ngành dịch vụ khách hàng. Thì cái khả năng thấu hiểu và chia sẻ với nhau thì em nghĩ sẽ là có, đặc biệt là bạn nữ làm bên cái ngành mẹ và bé nữa. Thì ở đây Trường có cái mong muốn, cái mẫu hình bạn gái của mình đó là người miền Tây này, thì An Giang với Đồng Tháp thật ra nó rất là gần, qua cầu là đã tới. Bạn nữ cũng khá là xinh và trắng, cái chuẩn chiều cao cũng cỡ như bạn Trường mong kỳ vọng ra. Thì em thấy là hai bạn cũng có thể cho mình một cái cơ hội để có thể tìm hiểu với nhau. Và cái tính của Trường thì cũng muốn là chia sẻ, có người lắng nghe và chia sẻ với nhau, thì em nghĩ là bạn nữ khá là phù hợp. Rồi, cảm ơn em. Vậy là cũng có một ý kiến của mình bạn trai rồi.
Bạn gái Em đi với 2 bạn chung phòng của em anh. chung phòng ha. Chào chị Hồng Vân, chào anh Quyền Linh và Chào chào em. tất cả các bạn xem chương trình. Thì em thấy bạn trai này cũng khá là dễ nhìn, hiền, chân thành, Đậu Phụng thì cũng rất là hiền, biết quan tâm người khác. Thì em hy vọng hai bạn cho nhau cơ hội tìm hiểu. Rồi, cảm ơn em. Thôi bây giờ hai bạn tìm hiểu sẵn luôn đi, mở rào. Đó, cách tìm hiểu trực diện luôn nào. Kéo rào. Ông mở rào ngủ rồi hả? Mở rào. Rào không mở. Ông ngủ rồi. Mở rào. Chắc mở tới sáng quá. Không được ta lấy tay ta kéo luôn đi. Ngồi nghiêng lại hả chị hả? Chào bạn. Dạ em chào anh. Mình có món quà tặng bạn. Em có một cái món bánh em tự làm gửi anh. Rồi, cảm ơn. Rồi mở ra coi quà của Trường là cái gì. Dạ. Trường hơn người ta 1 tuổi đó, xưng anh đi. Dạ. Mở ra coi nào. Là cái khăn chị. Cái khăn hả? Dạ. Sao em tặng cái khăn vậy Trường? Em Dạ, muốn nhắn gửi điều gì trong này? Đây là cái khăn tròn á chị Hồng Vân. Ừ. Thì cái khăn tròn thì mình có thể sử dụng được rất là nhiều trong mọi trường hợp. Nóng á, thì mình choàng cổ để nó tránh nóng, còn khi mà gặp tới cái mùa trời đông sắp tới nè thì mình sẽ bảo vệ được cái vùng cổ của mình. Vùng cổ của mình. Rồi còn em sao Cảm tặng ơn bánh anh. Chiếc khăn gió ấm á. Em hy vọng hôm nay phải là một cái buổi bắt đầu ngọt ngào. Cảm ơn. Dạ rồi, cảm ơn. Bên nhà nữ tôi nhận quà nha. Nhà nam nhận quà nhớ chừa lợi nha. Ngồi đi cưng. Dạ. Chào Phụng. Chào anh. Không biết là Phụng đã tới ở thành phố Hồ Chí Minh này được bao lâu rồi? Em lên đây từ năm 2009. Anh lên trước 1 năm, anh lên từ 2008 anh đi học. Dạ. Thì hiện tại công việc của Phụng là nghe nói là bên là chăm sóc Bên khách hàng, tư vấn nhiều tư hơn. vấn, Dạ, tư đúng vấn. rồi. Thì Trường cũng làm bên lĩnh vực ô tô, cũng là lĩnh vực tư vấn. Dạ. Thì mình hay chia sẻ với khách hàng về những cái lợi thế, những cái điểm mạnh, điểm Đúng yếu. rồi. Nên là Trường cũng hy vọng là Phụng sẽ có thể những cái chia sẻ thật là chân tình với Trường trong cái dịp hôm nay. Không Thì, Hùng nói chuyện giống như nói chuyện khách hàng vậy. Anh em rồi cái nó tình cảm đi cưng. anh làm như Phụng đi sửa ô tô vậy đó. anh em hồi hộp quá chị Em không đang bà? run đúng không? Dạ. Biết rồi. Em hỏi tư vấn như nào, nếu có con rồi sao? Em cứ nhớ đây là một nửa của mình chứ không phải đối tác nha. Quan điểm về tình yêu và hôn nhân của em là như thế nào Phụng? Quan niệm của em tình yêu hôn nhân quan trọng nhất là chung thủy. Em nói với em là 2 người đến với nhau quan trọng là chung thủy. Và thí dụ như mà có vấn đề gì xảy ra thì cứ nói thẳng ra, không cần phải giấu giếm. Em tôn trọng vấn đề đó. Đúng rồi. Với lại là bao dung và biết chia sẻ. Dạ. Thì anh cũng vậy. Mình khi mà gặp vấn đề nào đó mình cùng ngồi lại với nhau để mình chia sẻ, để mình giải quyết vấn đề đó. Thì mình mới đi được xa. Và tiến được xa và mình thấu hiểu được nhau. Thì quan điểm về tình yêu của anh cũng tương tự như vậy. Đồng hành, chia sẻ và thay đổi. Thay đổi để mình phù hợp với đối phương, chứ không phải là đối phương phải thay đổi theo mình rồi mình phải gia trưởng hay là như vậy. Thì anh thì không có gia trưởng, tính anh rất thoải mái. Nếu mà sau này mà mình tiến định với nhau á thì vấn đề tiền bạc á thì anh cũng không hy vọng là anh phải là giữ. Em tưởng em nói là anh hy vọng là anh là người giữ hết. Anh không thích kiểm soát vấn đề mà chi tiêu nó quá đáng. Nó phù hợp thôi, phù hợp với mọi hoàn cảnh là được rồi. Dạ rồi. Anh nhận xét, anh thấy em ấn tượng của anh như thế nào? Về ngoại hình thì ghép Phụng rất là xinh,
Em cảm ơn. Cũng là người miền Tây nữa nên là giọng nói rất là ngọt ngào. Ý cặp Dạ. mắt, cái cặp mắt phụng đẹp lắm. Dạ, mắt Mà thì hơi rất là có đẹp. thoáng buồn á. Dạ đúng rồi, gặp mắt của em cũng không biết nữa, em thấy em cũng vui vẻ cũng cười lắm, lâu lâu nó lại hơi buồn một xíu. Hơi buồn mùng 1 Tết đừng tới nhà người ta. Ôi em mùng 1 Tết em chỉ thích ở nhà thôi, thẳng ra em thì em thích là như là em thích tới đi nhà người ta mùng 1 Tết chia sẻ với gia đình nhiều hơn, tức là em thích đi đâu mà đông phải đi chơi với gia đình đồ, những cuối tuần em cũng thích ở bên gia đình đồ nhiều hơn là em không có thích đi ra ngoài nhiều lắm. Nhưng mà Dạ. cặp mắt buồn nhưng mà đẹp. Dạ. Những người có cặp mắt buồn là sống nội tâm lắm. Mắt Linh vậy, mắt buồn buồn, mắt ướt hoài, mùng 1 nhắm đi đâu chứ. Mắt Linh không có buồn. Dạ. Buồn, mắt Linh buồn ghê. Không có buồn, có buồn ngủ thì có. Trường biết không, những Dạ. người phụ nữ mà có cặp mắt buồn thì họ nội tâm lắm, họ ít chịu nói ra lắm. Bởi cho nên em phải khơi gợi, có cái Dạ. gì thì phải nói chứ không có đoán ý được đâu, mệt mỏi lắm. Dạ. Em thì có một cái gọi là cái chia sẻ khơi gợi để cho đối phương của mình á, để đoán ra hết được những cái nỗi lòng. Thì hy vọng là anh sẽ chia sẻ được với Phụng trong những vấn đề mà khó khăn hay là những vấn đề mà khúc mắc sau này. Dạ rồi. Em có thường đi du lịch không? Em cũng như là không phải là, tại vì phải công việc phải tùy, giống như thường nếu như mà lễ Tết em phải thường về quê, và nếu như có du lịch thì em đi thuộc dạng em đi cả nhà, tức là em phải cả nhà, em không có đông, tức là em đi với mẹ em với em dì em rồi đó. Em thích đi mà đi đông đông như vậy á, thì đi như vậy em thấy đi mà chia sẻ cái, tại vì em cũng chưa có ai để đi riêng thì em thích đi chung. Em là nếu như mà đi cũng không có xa, như đi đâu mà cả nhà thì vui vẻ vậy thôi, còn không là lễ Tết về ăn uống gì này nọ thì thôi đi ra ngoài. Dạ. Anh thì anh rất là thích đi du lịch, mà theo kiểu là trải nghiệm. Dạ. Mình có thể đi du lịch bụi, Dạ. hoặc là đôi khi mình muốn một cái thư giãn thì mình có thể đi những cái nơi nó sang trọng hơn chút xíu. Dạ. Nói chung là mang cái tính là cho nó thoải mái và trải nghiệm Dạ, đúng rồi. cái bản thân. Rồi, bây giờ em bước tới nắm tay cô gái. Ha. Đó. Vậy em Mời run đứng quá, em lên cũng lạnh, em để cũng truyền cảm xúc cho nhau. Nào. Dạ. Rồi hỏi đi, nếu bây giờ anh về đội em thì em mong muốn anh sẽ làm gì? Nếu mình đến được với nhau, Dạ. để tìm hiểu, cũng giống như là tiến tới xa hơn, thì anh hy vọng anh sẽ là một cái bờ vai để cho em có thể là ngã vào, tựa vào khi mà có một vấn đề gì đó không vui. Dạ. Nếu trong trường hợp mà có gì đó không vui, cứ nói thẳng với anh và chia sẻ với anh. Dạ. Anh sẽ thay đổi mình hoặc là lắng nghe em nói. Dạ. Em cũng cần tìm một người như vậy. Em có lo lắng gì ở bạn trai đang đứng đối diện với em hay không? Em chỉ lo lắng như mấy bạn nói đó, là bạn như mà nói mà không có, nhiều khi nóng quá đó, không có kiềm chế được đó, thì em hy vọng là bạn có thể là sau này nếu như mà có thể tiến xa hơn thì có thể là sẽ có kiềm chế lại một xíu những cái lời nói. Thật sự tại có những cái lời nói nó còn hơn cả những cái đánh. Anh hứa anh sẽ cố gắng thay đổi. Dạ rồi, em chỉ hy vọng là như vậy thôi. Hát tặng bạn gái một bài đi. Em cứ nắm tay đừng buông tay ra. Lúc này là chúng ta đang tìm cảm xúc cho nhau. Em thì không có thuộc được nhiều bài hát, cũng giống như thuộc lời, thì em xin hát một đoạn ngắn, được không ạ? Được, Dạ. em giống y chang chị á, bài nào cũng biết mà không có nhớ lời bài nào á. Dạ. Từ khi quen em, anh đã biết bối rối vì những lúc thoáng nghe em cười. Em yêu kiều thước tha cho lòng đắm say, cuộc tình này dài lâu ngủ sâu vòng tay em ai. Dạ em hết nhớ rồi. Nhiêu đó là đủ rồi. Dạ. Nhiêu đó đủ rồi. Cũng có đáp lại gì không cưng? Bạn gái Thật đáp sự lại thôi. em không nhớ được bài nào luôn á. Một vài câu để Nếu như mà một bạn vài trai có thể câu cảm thì nhận thôi. nếu như một vài câu thì đó là một bài hồi xưa mẹ em thường hay ru em trai em ấy, nhưng mà tại em thích bài đó thành ra nhiều khi em sợ em không có ca đúng được nữa, tại vì đó là thích là cứ hát đi. đó là một đoạn tiếng Hoa. Thành ra em sợ nhiều khi em ca mà nó không có đúng từ á, thành ra là dạ. Đó là để em suy nghĩ một xíu nha. 我眼着一只小羊，在跟它分房，每天拿着的皮皮特别烦，不完渐渐打在我跟堂。
thực sự đó là một cái bài hát, đó là một cái chàng trai yêu thầm một cô gái, và hàng ngày là ước mơ được làm một chú cừu nhỏ đi theo sau lưng cô gái trên cánh đồng. Trời, và hàng hay ngày quá. được cô gái đánh ở trên cái lưng. Hồi nãy em dịch ra trước hát nó còn hay hơn nữa. Em còn sợ em không có hát được nữa. Dạ. Thôi, Dạ, tốt dạ. rồi. Thôi, Dạ. chúng ta trở về vị trí đi. Vị trí nào? Đây. Thấy nút bấm của mình chưa nào? Đây, bấm này này. Ở đâu? Nãy giờ thì hai em đã trao đổi với nhau, được nghe ý kiến của người thân, đã nắm tay nhau để truyền cảm xúc, để xem cảm giác là đây có phải một nửa mảnh ghép của mình hay không. Những lời hứa ngọt ngào, những sự trao đổi về yêu thương với nhau đã có rồi. Vấn đề còn lại là kiểm tra lại con tim của mình. Hãy hướng về phía trước, nhắm mắt lại để xem nhịp tim của mình có đập chung một nhịp hay không. Nếu đúng, đừng ngại ngùng bấm nút bất kỳ lúc nào. Nếu không đúng, không cần bấm. Rồi, bây giờ Sau sau 3 tiếng tiếng đếm nha. 1 2 3. Hết thời gian. Đấy. Chúng ta cũng lớn rồi, mạnh dạn lên nắm tay nhau nào. Đây là lần đầu tiên chúng ta làm quen nhau với sự chứng kiến hàng triệu người, và những cái lời hứa chúng ta không bao giờ nó phai mờ theo năm tháng đâu. Hứa cái gì làm y chang như thế nha. Hôm nay em nhìn ống kính đi, gia đình của bạn gái đang theo dõi truyền hình, em hứa điều gì đi? Với chị thấy nè em, trong cái gọi là cái mối tình này á, nếu mà có thành công á thì em phải là người gọi là người chịu, là cái người mà dẫn lối đưa đường và cái người chịu thiệt thòi cho cô bé Phụng này, tại vì đây là mối tình đầu tiên của cổ đó. Dạ. Đầu tiên về mọi phương diện luôn á. Dạ. Xin chào hai bác. Cho phép con xin được che chở cho Phụng và được dìu dắt và tìm hiểu Phụng để là một cái bờ vai để có thể che chở được cho Phụng về sau này. Con xin hứa. Rồi, Phụng nói gì với gia đình của bạn trai đi. Dạ con ba mẹ mình nữa. Dạ con chào hai bác và ba mẹ. Nhưng con hy vọng là hôm nay sẽ là một cái khởi đầu tốt đẹp, và nếu như mà con và anh sẽ đến được với nhau thì con hy vọng là hai bên sẽ xem gia đình hạnh phúc, và con sẽ xem ba mẹ anh như ba mẹ con, và anh cũng xem ba mẹ con như ba mẹ anh. Trời, hay quá. Hỏi Phụng một câu này, em có một cái trực giác là cái người đàn ông bên cạnh em sẽ là người để cho em tin tưởng, một cái người đàn ông tốt đối với em không? Em có cái trực giác đó không? Có một xíu. Có một xíu đúng không? Dạ. Anh thấy là anh theo cảm giác của anh thấy là nhiều đấy, chứ không phải một xíu đâu. Đó, vậy là bởi yên vì tâm ở rồi. bạn trai này thấy có một sự tin tưởng rất là lớn. Bạn gái thì lại càng tin nhiều hơn nữa. Hy vọng rằng với những sự tin tưởng của tất cả mọi người, với những lời hứa mà các bạn đã nói với nhau đó, hãy giữ lấy và yêu thương nhau, nhường nhịn nhau, chịu đựng nhau để chúng ta cùng đến với một cái chặng đường rất dài trong tương lai. Đó, còn bây giờ thì chúng ta hôn nhau nào. Hai bác cho con xin phép con hôn Phụng nha. Hôn đầu đời đó. Được đó Phụng. Bạn trai này rất là hiền luôn á. Chắc anh nghĩ nóng chắc không nóng dữ lắm đâu.